62.
วนนะบ้างเขาไม่รู้ใครรวยเราไม่ได้เที่ยวแต่ว่าไปตรงเส้นทางกะเลียงแล้วไปตรงกลางแต่ก็มาเสียคนนี้วันนั้นกันส่วนนั้นแล้วก็มาจำนำสื่อเราในบ้านเป็นพ่อแล้วก็ไปทดสวยเราดีไปเนี่ยแกเชื่อไหมกันไปเอฟเยี่ยมมาสักไก่กันไปไหนเราไม่ขนาดนี้เที่ยวเราไม่ไม่รู้ใครรวยเรากันได้แต่ก็มาเส้นทางเรื่องข้าวกะเลียงมาเจอก็มาเซ็ตเน็ตมาเจอก็มาถ่ายแล้วตัวแท้ช่วยกดไ
quay thì tôi có tấm lòng ở thế rồi giá cho con đây
na ta này lá na bố bố mày ta cả lô này lá thế này lá thế tiếng cò buộc quần mày ta này lá thế con quy con đi cả gang lịch gần điếu cả gang điếu tiếng cầu gần đi ngàn nào cậu vẫn xuống nơi rìu cả gió lần nào đây đường ninh trinh bay đến đuôi guồng nghe Bethlehem nằm tại khâu guồng gần thế guồng thân bố bố mày ta cả lúc hà này lá thế này lá thế tiếng co quần quần mày ta này lá thế thoát quy con đuôi cả gang lịch gần điếu cả gang điếu tiếng cầu gần đi ngàn nào mấy quay nó xuống đây đúng đúng mình hậu quả này mấy quay nó mấy tiếng nghe thì là còn lạ là lúc sau không đúng cây nó không đâu mà thôi cái sảy hay BYF nó này là lên chuẩn nếu mày toàn tình mệnh thế để nó tìm bảo toàn thế thuận đầu cái này cũng mà gài rần rần mày toàn thiệp cái này cũng mà sờ lòng đất bùng nghe thì mình nhiều lông gài mày cũng mà đảo ấy cũng mà nếu tập piang phát mất khâu cái đó thì này cái là gáy mặt đó thì mà thôi xả tạm sạch nó ngồi mày khát này thế cũng mà nó toàn đoàn để program này xin mong vấn đề để kiểu như vậy nó tì ninh tàu cái loại đất khăm mô thì German giờ thì là sao không leaders tại luôn danh gai liều cả mày cái câu nó có mà phăng lộc này nó phải bảo tồn nó thọ như là cho con sai pastor cái câu nó có mà phăng lộc này thế có mà lan bắt mày toàn ra xuôi đoàn thì cô lo mày toàn ra xuôi tôi Paul L. Goodwin
เขาเรียนนะนุกายไม่รู้อันนี้รู้นะหำนะกับบากายไม่ลุนจากายไม่รู้นะระหว่างกันทนนะชนเราก็ไม่มันใส่กระถุยนะรู้เขานี่สุยังไงนะที่เราไม่สู้กันดีว่าเราก็พระเดาค่ะเราก็ไม่ที่ไทยมีการแต่งงานจำแรงด้วยแต่การลงมาก็ไม่สู้กันดีกุ้งกันที่ไทยบ่ายไม่พร้อมเด็กทั้งเรียนที่ไทยแล้วก็เรียนได้ไม่ถึงนี่ไปทำสุดท้ายมาก็ไม่สู้กันดีคือกันดีกว่า ไม่กลัวนั่นแต่ในรอบใหม่คริสต์มาสไก่เลี้ยงไม่เราทวนเสร็จเราทอจำงานไปคัดที่เราจะได้เท่าไรต้องไม่กระหีหนุ่มไม่แต่นี่ถ้าเราทำเท่าไรก็ไอ้ทิ้งเราเดี๋ยวที่น่ะเราตอนนี้นิ่งๆไปก็มาใส่เดี๋ยวหนุ่มที่ได้ก็ดับกบคงจะต้องกระดับกันเลยอันนี้นิ่งๆมาเนี่ยขังกันอ่ะนี่ไม่จะน่ามีเสียงแต่ก็มาตอบที่จะสโลว์ได้หนุ่มเทศมาเจอง่ายมีซ้ำกันเลยมันก็สลับตรงเท่ง่ายเท่ไม่กว่าน่าระวังแต่ถึงกูนักลุ่มขังวางตังแล้วนะว่าไม่ลงเขาอันนี้ส่วนก็ไม่ง่ายก็มีที่เบียดทรนาที่ไทยขังเกณฑ์นั้นไม่เกษตรนั่นแต่ก็มาที่ไทยเราในเท่เนี่ยเยอรมันแต่นี่เนี่ยของไกด์รันไม่สานในที่นี่ก็น่ะมองอารารัตเขาแต่ก็แต่สปีกเกอร์ขังสิกวางลบมองนุ่มโอเคแต่น่ะไม่เขาแต่กระดองก็ไม่ลาแต่กันเท่ไม่แต่เนี่ยไว้ตรงเจ้าสนะก็ไม่แต่ก็ตัวนี้เท่ไม่แต่อาจจะก็มาลาเราเท่ก็มาที่ไทยแล้วขังเกณฑ์นั้นไม่เกษตรแต่ก็มาสาวเราในเท่ใส่กระล้มขังกวางตังแล้วไม่มันใส่ให้มันใส่การไผ่ทุ่มยันหมายสี่ก็มากวางตังเราเว้ยก็มากันได้ไม่เขาสาวต่อลงนี้ไม่ได้นะโปรแกรมให้ไม่ในขนมตัวนี้ก็เสร็จก็มาจัดพอเราเป็นตอนเท่ก็มาชิ้นสุยใหม่เราทอดแต่ตอนเท่ไม่ต้องโปรแกรมเปกแต่ marketing values นะสาธุทรป่าภายขัดตัวไอเสียงตัว values ปนเนี่ยแต่ไม่ไปนะตัวเด้ชิ้นสุยนะผิวสุยเราทอดมาให้ก็มากันได้ไม่ก็สาวเรานี้ตัวเท่ก็มาเท่ากับหมายโปรแกรมเปกแต่พังตักมาตรงนั้นเนี่ยต่อกันทั้งโซเชียลมีเดียให้ไปนะสิจิตไปเจอกันนั่นเองก็มาติ๊กเมกตัวservice ตัวเด็กก็มา WhatsApp group ตัวนี้ก็มาอัปเดตตัวนี้ก็มาสกูบางตัวนี้เท่ไอ้ตัวนั้นก็นายก็ทนให้เขาเลยเท่ปัจจัยให้เขาเลยนะรับให้ใกล้ลงเรียงให้ลงแสงสินะลงที่ไม่ท่อเป่าเตาทุบราบานแต่กันเท่เป่าการเป่าได้ซ้ำไปขนาดรำไม่จ้าทุกอากาศตะแกงมันเล่ไม้มันขันตะหายตะขัดจะเท้าสิแท้แต่พักยี่สิบวันไม่นี่นิวจะตะขัดสูดังมาแค่น่ะกรมที่น่ะไม้คนนี้เก่าบางคนนี้แย่กับเกย์นายไม่ได้โซเชียลมีเดียเห็นนี่ก็มากับเกย์นายประเจงกันนะไม่แต่นี่กันไทยแลนด์นะแต่นี่ปิวคนนี้เท่ทำไมเท่ก็มาสาต่อเราไปตอนเท่ก็มาใส่จะมังแต่นี่สานิสาต่อเรากันตรงนี้ใส่ล่าไม่ตอนคริสต์มาสตอนเต็กตัวสับไม่กันเขาเนี่ยเรากายให้กูเปียงนะตัดปัดได้กันเนี่ยแต่กลายไทยก็มากันไนไทยก็มาสินกวางเราโทษไม่แต่สิมังแต่นิสาเรากันตรงนี้ไม่แต่กวางนับไปกันเขาสินกวางเรากันเนี่ยแต่เพื่อกันสุกรุเพื่อกันสิ้นในบางประเทศก็มาตีตังเราก็กายตัวไม่เทศแต่กันนี่เลยนะก็มาที่นะก็มาสลาวกันนี่เทศก็มาให้แต่เล็กก็เจ้านะจึงบางตัวนี้ชาเนี่ยชาเราก็ตั้งไว้ทุกที่เทศนี่เกิดก็มาrepeat เราด้านนี้เทศบัวเล่บวยอากาศทั้งตัวนุ่มมาสักไม่นายเย่ทำไมแต่ก็มา information เนี่ยก็มาชาตั้งเราคำพูดทำไมเนี่ยก็เราที่นั่นที่ถ่ายเราตรงไทยก็มาอันเดียวง่ายเบี้ยวทุเรศนะกำลังทุกไม่อาคัดชนะก็มาที่ไทยแล้วเว้ยมีเกี่ยวท่อเตากันให้โซเชียลมีเดียจุกไปเจงคือนะเจอร์สนี่เด็กวัยรุ่นนี่ก็มาสานิสาปงเองที่ง่ายหลงเขาไปเจงคือนั่นนี่อันนี้เขาก็มาทอสเตตัสเขาเฟซบุ๊กเขาตัวบอยเขาก็มาติดกูบ้ามันนี่นายไม่แต่วิดีโอนำมาไม่ก็มันนี่นายโฟโต้นำมาไม่ก็มันนี่นายไม่แต่นำดอกพิวดอกอันนี้ที่เขาท่อกับตัวลิมิตแต่เสร็จท่ออันนี้ไม่เห็นญาณตาเราในนาเททำไมเทอันนี้ไว้ต้องพ่วงตัวจันฮะกับพิวหนุ่มใหม่ไม่แต่อันนี้มาตะขัดตรีเนี่ยล่าเราไม่ตัวรวยแต่ไม่กล้าเราคู่เขาคิดกูไปกันเขาไม่กล้าเราเรียกเขาเราไปกันเขา
hậu gai lạc nên mày được thọ nhiều mấy thế thọ số lâu lạc nên là thế tụi mày thế nhiều ngài tuần committee biểu trên này mình hay thì phải lâu tuần thế cũng mà chairman tuần lạc bầm khát cái mày giờ mang tới ní xa cái thế cái mày sáng tăng sắc nó mong mày mới tới cái điเราkhăm bùa tụi nào lạc nguồn khát nặng cái mà tì qua mày tới nhiều custom có saiแต่ใกล้ดับนะใช่ไหมครับคงแฉะง่ายได้เขาก็มาสวยตัวเองไม่ต้องใกล้ดับไม่ให้ตะบอยโซ่ตัวไปกันเขาคุมแฉะง่ายได้เขาไล่ไกรู้ไกหนุ่มมาเกไหนลาจังกายงขัดขัดตะเจียนไม่ต้องเชื่อมว่าประเด็นน่ะลงงขัดแลขัดตะเกี่ยวกีเกี่ยวกาเพราะนั้นกุยตัวกุยเตงไก่หนุ่มมาให้กบไม่ต้องแต่เนี่ยลัดสู้ลัดป่วนลัดนายน่ะเนี่ยสนุกมาเกตัวไม่แต่ก็เนี่ยใกล้ดับน่ะสวยตัวเองให้แต่ผมน่ะส่วนก็มาเนี่ยง่ายตรงคอมมิตี้เดียวเท่านั้นเนี่ยเนี่ยคุมแสงง่ายได้อาคัดโซเบเจงคนนั้นขั้นแรกขั้นตะเกี่ยวซูมหันแล้วไม่บอมนิดหน่อยบอมหนุ่มไว้ตะบอยบอมนิดหน่อยบอมหนุ่มไว้ให้ก็ไม่กล้วยแต่อันนี้บริษัทโซ่ตาวใกล้ดับไม่ใช่เหมือนคนนี้กันสูงกันถามอาคัดเลยนะไม่ให้ก้มหนุ่มมาเก้แต่เก่าปอดแล้วไม่แต่เนี่ยง่ายตรงคอมมิตี้เดียวเท่านั้นเนี่ยนั่นล่าจังไงน่ะง่ายสุยน่ะง่ายเราโคสวยยำง่ายไม่ลาต่อไม่ต้องคงง่ายโซ่เราโคตัวไม่ให้กระโดดน่ะเก่าเราไปต้องแท้มาติดถ่ายคันเกย์นั่นไม่ติดนี่แจ้งๆนี่ก็มาทำคนนี้อัปเดตสุบัมดับคนนี้เท่วงตับของไม่ก็กล้วยชาวงตับของไม่กล้วยไม่กล้วยนะกิ้งต่ำตัวเราขอโทษมาช่วยมาเนี่ยเบียดนั่นติดถ่ายเราไปต้องแท้คนกดแท้ก็ไม่เกิดขัดกะเล่าตัวนั้นเท่ก็มาใส่เนี่ยข้างกายซ้ำผมบอกแล้วนะเมื่อแต่เนี่ยสักควงสมัยพาสเตอร์กับเขาเนี่ยก็มาพังเราคนนี้ก็มาเนี่ยส่วนก็มาคอมมิตี้เดียวกันนะกับการ citation อาคณะมาตีเรานี่เท่เมื่อแต่เนี่ยเรื่องสักควงสมัยพาสเตอร์ใส่ตัวปรีเป้าส่วนนี้มาเรื่องนี้ก็นะ receive สำหรับความผัวทวนก็เท่ไม่กว่านี่ต่างไงที่ไทยไม่ก็กันเขานึกว่าตัวไงจำแรงก็กว่าเลยนะก็กันลาเรากันเท่ผมที่ดาวตัวมาทั้งตะไคร้ทั้งไม่สู้ที่เขาไปบอลป่าไม่พอโรบินสันปานไม่ก็ไม่นะบางลาแล้วไม่สู้กันเท่ไม่ไหวนะเราสองลูกฟัง Genesis chapter 3 ตัว 8 Cretan ตัวลัดปีด้วยมันใส่เลยลัดเรียมใหม่มีดวงติงเซนอินซูอินรีปุยกันเขาริงเป่าเรากวางปีกวันเขาแต่ตัดบ่ไม่ควรจูลนะกันไหนทิ้งบางดิงเขาตกเทติกี้ริงเป่าเรากวางเลยมันใส่ปูตาแต่เขาน่ะนั่งตัวทั้งบอมตุโจตัวน่ะสาเทก็ไม่เลยสาเทปีกวันเขาแต่ไอ้นักควรจูเทกุมน่ะไอ้นังตาปิงน่ะอิงกำเทกลำทุไอ้ปลิวเท22, 23 ตรงนั้นปี if เลยอดัมเลย if ตาปีกวันเขารวยเท่าปัดใหม่เขาแต่ริงเป่าเรากวางรวยสาเทอินเต้าทุมันใส่ให้อันนี้กุมเทกุมน่ะซีไม่ไกไม่ไทยไม่นิ่งติงกันไหนเขาไหนเทกุมเทน่ะริงไม่ทิ้งบังไทยแต่ไรตูน่ะติ้งเซงริงบัมกันขังหนูเทให้จางรวยริงเป่าเรากวางรวยกันไหนแต่อีเดนปีกวันเขารวยอินเท่าปัดนะกระตาดำเราไม่ตันยังเขาแต่ไกลเราดีตานกันเทJohn 4 39 42
tuang la pi Jesu khani Samaria mai pui ai roi ta lo kan mai guai na kamai roi a khau sa lo dat ngam the tuna mi pui tai roi sa lo tina mi kai dai khau ba mai Samaria mai bai na Jesu khau lum lo the kum na Samaria mai nun ka dang khau guang na nai kai lau kang sa the kum tina Jesu mi khau tai giang nai lau the kala chu na mai bai na ni lum lau dat the kum na in tau thu nang lai khau roi aniu lum tu ham the tiki kamai roi sa mai tai aniu su ka hak na ka sang sak na kamai hai in ban ta ka lau mai pu kiu di the tumai aniu thai the tuna kaniu roi sa the su lo thai lang ro ma siang ti long su chung ku the Bible pa chui na pa lo mai ang te ni kum te dau tho ma thang ta kai dan me su di ko noi tong gai cham ka gan te la tau te dau te noi tong krui pau ma ri na ka ding wang la na me su ka te mình gọi nè ta cái loại thế nào gọi mình lao thoan rồi ông thoan xuân giặc mày lại lá mày giàu diện ta say mi tuang ngài cả cổ rốn kho của tầm bấm mày anh ấy gọi khang rồi thế nào cái pen cái dệt thôi bom lần nào assertion là bấm mày nó chuyện mới chuyện bấm mày cái gọi nó rú kho rồi ông thoan xuân giặc thì nay mình sẽ cần đi vô mày hay rồi cũng là salon đi với tốn thế u khâu tuần gai cái gì tung lạc rồi nani anh ấy gọi khang Christmas ngày mi tuang cái làm hay cái tuần số mai hay hay cùng tuang ngay ngoài này cũng là salon còn thế ai hay gọi được cũng là cái loại đó là thế cũng số tiki ai gọi nó khâu cũng là salon ní mai sai cùng hai anh ấy tuang church khâu anh ấy tuang cái luang khâu anh ấy tàn lú nôn có pen có dẹn tho nằm bàn bại tho cái khuẩn đuối lâu nọ đặt cái mày nôn bậy nó quăng làm bom mày tận ní không hậu ấy mi gọi ta mà ta khát giết lâu nọ năng cài family để thảo đình là bố gan dụng sĩ quăng bom xô sao mình cả xỉn thải lâu một khi nào ní giết lâu nọ mà ta khát có pen thôi quăng mày lù nôn cái này lù gan nôn nọ nó gọi để thảo đình là khăm bố gài thế mấy quay na cái điều tình nó vẫn khó quăng tăng lâu na anh điều này lại la sập lâu mày khăng ta anh điều thuần cụ thay với đồng bá này hiểu sắm lâu khó đúng hay lâu đó nên điều về rú khó nên điều cái cuốn khó nên điều nán nón khó nên điều lún quăng nó mày đồng luồn khó u ra quăng rồi đụng nó mày sụp cần đi vô rồi đồng lại kề này cũng là salon này với đồng thế cũng là cái gần này cũng là tận là bằng thế sai he ni ani tuang church kha komum kha ani to evangelist go me to ka gan kha KCF to evangelist go me to ka gan kha salam to go kom si thai ko na ning tàu khong ni thau ning tàu me nai to Sunday lo thwan ni KCF to evangelist za kha ka wong lo ina ka wong lo me to ka gan kha pri wong mai hu kha lát khát nhiều kinh tàu có tổ nghe hồng ninh tàu có miền Nam tòa bên này ta cũng là xả lò con tổ nghe ai cả dạng xả lò khe Paris tông lòng có khay cái tổ nghe máy đầu mới là sắm mê rồi tổ lại cái gì lối này nè mi thì cũng là asai hay nè kinh tàu đã thế được tổ nghe cũng bây giờ Korea khoảng gần hết ai sẽ lo mai sẽ cũng cày cái này thì lo mai sẽ hết cái đó cắt số cày như thế sẽ nó khoảng gần đây là permit số bạc hết khoảng gần thế cũng là tay khẳng nó cũng là cầm khẳng thế cũng là salon đi betul thế ngày thế thì toàn scripture pa rồi nè ba chui nè ba cái lâu còn thế tập vui giang rồi nè các bang bi tất khut bana sai hati pa lo tong so
sa kan thai sai tong thim hai Jesu Christa in ban da gulau mai puai na to bui zeng ko mai gulau kha vai tong kalam de nai ni pi zeng kha Genesis to account ko da kai na khot lo to nge to ni ko na sa to do ni tong the ko na mi hu kha asai tong text ti lo bo mai kha ai ka ban ba sa thai no ko ka ti na ko na sa lo ni the mi tuang book kho zaw began kha sai ti lo bo mi tuang John Gospel John chapter 4 padai tuang rek dai na kan nai padai ko na zaw kai kani tha ka tong pari de ko na hau the Samaritan me pui le ba me Jesus Christa kan nai ariu na pari ra ka mai tong pari e mi khau dai sikem tna sa mai ka ba ma khat nai mi hai no main road deng ko cũng là nai bo me puat rai mai cũng là sai cũng là mi tuang bam hai na ba ma Jesus Christa hai Jerusalem korina Galilee tai kuang mai tong seng kam ko nai bo me to ka ba the cũng là mi tuang sikem tu sa me tong bam kha Jacob ka mai rina ka sai isau ta lai na pakta mi to gan kha se ka kha ko mari na ra wa ta kallu mi tong ba ma khai ka sep ko mai tong ba mi e de na sai kum na ngala na mai tong sikep ko ha Jacob na e pa Joseph ka mai ta bai lo mi tong ba ke nei ta mai ko na wa na ko na sa mi tong the kum na ngana khatari na ani u mai go ina su e Zeus khani Samaria mi kan nai ha hau mu mai su bang này anh Bible pa ko hau ko nei the ai sa la khe ta bui zen kharai Zeus mai re Samaria mai kan nai mari mak om tung so mai to conversation pa kai mo da hau ko ne tu mi poi sa ka mai ta sa ka ne thai mi man sai nun hai Samaria mi man sai nun ti hai Rabitai Jerusalem mi man sai ti hai Samaria mi man sai nun re na Jerusalem khau na na ba mai rakai khami thai ngeng seng azu nai na ba me ka goi ta su si na su te pi jeng khra mi kan nai ka kha mari mak tu nei sam ni ko na hawe ko na salon ni to the na verse 10 ko na sa da kan nai tung pri ni kum kai bi kan kha bom Jesus Christa re na tu me pui ko salon ko to ngai if you know the gift of God sai na tu me pui ko salo ka mai ta ra go na ti mi tong kai pat den nang na thai lo khwan ni tai tho tu mai tong lat he ko na salo ka mai de ko na hawe ko na salo ni mi tong the kum pi gan khao in tu mai trina ko na pri ra ra kai pi gan khao kum sa kan bo ko lung ning ka ti na ta tho gian pat na lung lại pe mi tong gwan ne ko na gwang the ko la ka mai ri sa ka ne mi tuang ring mi tuang doi kiu ta bui thang roi phang ni na so ko mai question su ko mai ha bye bye mi tuang ta bui pai na ko na nai ka nei nang mai khang swang dai ji na so hai kom ni na so to sa mi tong pri azu ne ko na nai ka nei ko mai ki 15 ko kai bi gan kha mai pui tuang Samaria mai pui tong lung ning ta ko na cắt nát lại phải có mày để học ấy cái bao mi ring mi tung đôi kiều ác hậu tí thôi ai tari đất mắc khác ai quăng nó du đất mắc khác sai nè thì kỹ thôi Samaritan này bồi lùng ninh cả cái lùng ninh của nai mi ta thôi spiritual việc thắng thì làm cái cái mày sao có mày đôi tiếng mình bom du với mày ai quăng du đất mắc khác cái tông ấy cái tông lùng ninh của nai mi ta có mấy kita kalung ning không ta cắt tin à cũng sáng chứ lát ta la long ni mi ta lung ning thì lát ta cần hay thì tụi ngay khát tuần đó con bị cái khó Obama Jesus Christa là tao thì cũng sángกันtao ô mấy bụi hay tao thôi kalung ning hay cái lại bên mi tụi lung ning hay phèn hậu thế ra nè tôi bây giờ có mấy sáng này ta thâu năng gan quay thì cầu vồng thâu sáng của mình ai ở gần mà gây được đó có mấy cái này hậu ấy cũng đã bị cái có 1920 cũng cái đó bị cái có cần lùng này nữa thì cái tàu cái là tàu khang xuống tay cũng là lăn tay vào đó cái gì
ai lung thế nàng hay Messiah hay kume tu kai mi tong kaluan ko kai kan the mi ko na sa tong ni mi tong the ko na ka bang kai thap de kan kha 27 to 30 he ko na zaw ni tha ko ba me Jesus Christ na ka ziap no ko sam lo ko mai tong lam ni ha we to wi zen kroi ko na sa lo tuan ka ziap nun tho ko ba me Jesus Christ sa ko mai tong lai keng sa za kho cái giặc nôn rồi nó thọ in ba tuang hắc sáng tông pum không tu nụ răng nụ mới tông puat tạ pu ta ngàn là guang là tu là khâu răng là khâu từ sát vậy cái qua mình Jesus Christ này sao các bạn ai hết cái gọi ta tu đấy tôi rằng cái tuang tek tu khát này đi sao vậy mi cũng tập bồi số của ba mình Jesus Christ tông tek tu có từ giáo thì cái my foot is to do the will of him who sent me to kum ni tu samaritan me puile kanai pari ra na ma mita kaziak non ne in ba tong hak sang tong pum kha ringnu kha ti guang mo me puat ba be Jesus Christ importance so khai kum me ki samaritan me pui de ti ha ra guang tong gai sam din lo na ti na lung lai lo na ka ta ti la tau lo na lung me tong pan ti ta kamai ka hau thế cũng chỉ là kamai sa kamai ha apur diu gua mit tong ta nhân ta kha mi de tong tek tu we sa do ba Jesus Christ cũng là sa lo ni tong thế cũng bị gần kho 39 to 42 thì cũng là ba lo thôi Samaritan me pui nun ham de Samaritan me tong kai dai ha akuk kan tha min tu me pui de tao thu ba me Jesus Christ ka ra na de ariu ko ma ariu ka mai ta kumai guang no paulo thế nào Samaritan to kai dai ko ta papa me Jesus ta ariu tu pe jang kumai guang sa lo the ai kai luang mai man sai non thiu ha me thai amu non thiu tu ba mu ai guang non thu ta ni sa ba mu ai nang ni tat na guang giáo thau hai cục mai được sai la tao ka tuang pan ti khao ai sa ka lo te na the kamai ri na tan ba me tong puat ta san dao lo mai pu khat dai the ko na ka tuang la ta guang king thau sa lo ne guang ta kan the guang ngal la na su bi gat khao ta ni lum lo na guang the guang bi gat khao ma sai azu pra ta ni pa tau kan the king tau kan the azu lum lai pai kan the sa be ni ko na dai ba kan the ne jet ne ko na sa lo ne tong the ko na text ne ta ko na ta go zao ko text to ne ko na zao ti ke mi tun ha ani su guang mi ha Messiah guang pa dei ti na dilo mi ha bai me kha salo ma ge Israel me kan ka dai sna ko na salo ai ti ki mi tun text te zao ti ke ko ba me Jesus Christa ha kan lo me pu ai thuak lo me pu ai ti na sa mi ha Israel me kan na ra ma ge sa mi ha me tun chapter 4 verse 42 to zao te ko na hậu pan đã khai cũng là này thế cũng là salon đi trong cái cũng đang là đó mi tung text của giáo đất thì cái gan khát lên sa cái đai đến cái đai lâu mình từ lùm mình toaเขาtên hay thế secondary đấy mình cũng là salon mình để khai cũng là hậu cái gì đó cái linh mai lùm mai cái sao mình hả su lâu đó bao mình Jesus Christ ta ariu bị mai thế hay đấy ye thì mày đây cũng là salon mày đây cũng là hậu thế cũng là salon đi bên trong thế cũng là khát đấy nè mi tuang không cày đất về gần khó bao mày Jesus Christ ấy in bàn tầng cú lâu mày puay tức là sao mày hả bao mày Jesus Christ in bàn tầng cú lâu mày puay sao mày không biết in bàn khó lúng bao mày man say nón ta hắn đi lúng bao mày man say nón hả cú lâu thay cái điều ring bom la tàu tăng thay tôi lại kể với tôi để xả lo mà kể mấy quay nó khả mày cũng là xả lo tổ ngày mày cũng là xả lo nên tổ thế tại các mày tổ gần đã dụ lông con đi vì cũng bị tông beri hệ dụ cũng là ra cái lo gần thế cũng đang là na zone 19 của giáo thì kể các tuang gạt bị tông riu tại căn đi bên man say có quay nó khá mấy quay nó khang gà lo tông ngay mà tông lại kể này cũng là sao lo ấy cũng nó biết tuang gạt bên tông riu hai Israel mấy khang nó bộ tất cả kêu ở ngoài quan thế căn đi mấy cái quay nó khang zat cái quay nó khang mấy cái quay nó khang
ลัดใบน่ะสามเมกกอยนะครับก็ตัวงกาต้องริวให้กาเราตรงนี้ Revelation chapter 7 verse 9ก็จะจาเป็นก็มาหกนี่นะสามตรงนี้กุมดังกันแล้วนะมีตัวง verse 42ให้เจ้าไก่บิกันเขาตบวยตัวงลำนายตะโบที่ Samaritan ในปุยเล่อุบะมายิสุคริสต์เล่กันนายปรีราไก่ก็ไม่กระสุไก่ก็ไม่ตัวมารู้เว้ยตัวกบอาคัดนี่ก็ตัวนี้ตาบังเทยทำไมนี่ไม่ว่าเนี่ยคนเราสับตรงนี้ไปตรงเทยกุมจะนำมีตรง text ก็จะได้กันเขาอันนี้ก็ไอ้ข้างติดไทยเราได้มีตัววิติไทยเราได้โบที่แกนำปานใบไม้ข้าไม่ไทยกับบำใบเขาข้าไม่ไทยกันนี่ตรงกัดเต็กใส่ไทย Jews ไม่เขา Jews ไม่ไก่ซ้ำดินไม่ตรักมากมายกับบำใบทั้งอันนี้ตัวกันดีแปลงทั้งครับอันนี้ตัวไก่หลวงใครนะอันนี้ตัวไก่หลวงแปลงปัดไม้มณิปุรใครนะมณิปุรแปลงปัดไม้มีกลุ่มตัวไก่ซ้ำ cross cultural evangelism ให้คุณนะไม่ต้องตุนนี่ก็ต้องแพงเอาไว้ทำไมคุณนะเจนเดี๋ยวคนนี้ก็ต้องสาตอนนี้ไม่ต้องแพงกลุ่มกันนี่ที่ทำไม่ต้องไล่แกงเขาสารวัตรไม่หายกันดีอินบานตัวสามีหาอาศัยอันนี้ลุงบ้าไม่ตัวนีนะบ้าไม่ตัวกันดีแต่โซ่ตัวที่เกมีที่ไหนไม่ตัวเนี่ยสาลไม่ตัวเรามาเคยเนี่ยเจนเนี่ยคุณสาลนี่ไงไม่ตัวอินบานตัวน่ะสามีเท่าแต่โซ่ตัวที่เกแต่บุยจะสาตรงโซ่แต่เจ้าที่เกลุงบ้าไม่มันใส่ตัวที่เย่เนี่ยเจนเนี่ยคุณสาลนี่ไงกุมที่ทุกูเล่าไม่ปูตัวใส่กูเล่าไม่ปูสามีตะบุยโซ่สามีเดินราตินดวงไม่เข้าตัวนี้นะทวกปัดเล่าไม่กูปัดเล่าไม่แต่ใจก็น่าสาเราตรงแท้กุมที่ทุตะบุยเซงคารายพอบอกมายิสุคริสต์ให้อินบ้านตะกูเล่าไม่ปูไอ้ตัวไปให้ตะบุยเซงริซาตรงโซ่ก็แล้วอันนี้สู้กันไหมปาไก่เรากันไหม scripture reading เช่นแบบไก่นาเรปาเราก็ไม่ต้องตุนอันนี้ไปในต้นหาวปนิเทศนักสาเรานี่เป็นต้นเท Genesis 1:26-27 hami thai Genesis 2:7 hanun he zaw kani tha ragwang roi aniu ta akum da dam lo bo man sai na ta tabui tung thiak ko dam lo kan bo tamai te mi to de zaw de kun hau pani ragwang tuang dam kai ka mai ka goi ta gai tu kala sa re kum na sa kai ka nei tu san de kum na hau ai tikimi tung tun ni kai pigan kha aniu meng lui mai tôi phải đấy còn anh yêu meng lui mai xẹo khâu ra bỏ còn mình tình họ đài là còn thế cũng là nè tú tông seven có giáo đã bị gần có gì tôi bị hỏng đã bộ cái xẹo cái mày tung luôn ta man say tôi đấm cái mày tung luôn ta akun đấm cái bộ sai mình cũng là hỏng niangเขารวยกว่าเงินละนะกันนิวแมงก็เสียบเราเงินละนะก็เสียบเราก็ไม่แต่ริงกันโบกันริงโอเคบีดีเราก็ไม่แต่ก็ไม่กี่มีก็อันนิวแมงก็เสียบเราเข้าเสียบเราเท่ริงมาใครก็ไม่ใช่มีแต่เสียบเราไม่ปูตัวกันนิวลุนนุ้ยนักเสียบเราไม่กันนิวตัวหนุ่มกว่าเราบอกตัวชิวลามัวเราเทตีกูเราเทก็จะน่ะเร่งเทใช่ไหมกะลำเนี่ยก็น่ะเขาเทก็เย็นก็น่ะซ้ำนี่ไงคุณดู Genesis chapter 2:15-16 ก็น่ะจ้าวตัดที่แกรักวังเรยดำเราก็ไม่ปูดำเราก็ไม่มันใส่ตาดำเราก็ไม่ตัวกะลำให้ตะปุยคำดำเราตัวมันใส่ตานิ้วลุนลุยน่ะก็เสียบแล้วเข้าดำแล้วเข้าตัวน่ะรากว่าก็ขัดไปก็ไม่เกี่ยวตัววิสุขาก็ตัว purpose ไหน Genesis 2 ตัว 15-16 ก็จ้าวคนนี้ท่านตัววิขังเศร้าตัวที่แกรากว่าให้ก็ตัวปลายเขาไปนั่นไหนที่ก้มน่ะปีกวันอาคารนายขังให้ก้มสุขังก็ตัวนิ่งติงก็ขัดลงน้ำตังที่ก็ไม่ตัวเราตังที่มีตัวเราตัวพิเศษคนนี้นะมีปูตุนตะมีปวดตุนตะมีบัมเขาตะเล่าขับ kemarin naman saya nanti dam lau tuan dam lau apa betul purpose ko tabu iso
work and to protect ตัวใช่ละตาน้ำบัมขังเสียมรวยชนะบัมขังสิกายเจ้าน้ำบัมขังรักวักในมันใส่นะตาดำเรานะปีกวยก็แต่เราก็ต้องให้ตรงนี้นี่ไม่ก็ไอ้นะถ่ายกันแค่ไอ้ก็ตัวปีกวนปีรู้กันได้กันตานว่ามีนุ่นถ่ายกันได้แต่ตรงนี้ปีกวนเราก็ไม่ตรงตุนตะทิ้งบางเลี้ยงไก่เราก็ไม่ตรงตุนตะกลุ่มกันบ่เสียดกวงไปกันก็เสียดแต่ตุ๊บกันเด้ก็แต่ด้วยเรียนด้วยกวงคนนี้ถ่ายทำไม่ได้ทิ้งบางบ่ายๆในเท้าเลี้ยงคนนี้แต่ดันทันเด้เราไม่ได้บ่ายๆไม่ตัวเดือดสุขสิครับกวงนั่นไม่ก็กวยตะกันเราขังกลัมกันเด้มิติกุมนะรักวักในนั้นนี่มันใส่แต่ดำไปตัวกันเขาก็ต้อง purpose ในนั้นทำเราตรงแทงตานบำกันดิ้วเท่าแงกบำเท่าแต่ไม่ตรงไปกวนที่เราตรงแทงกุมตั้งกันเราดูแทงเราดูไม่ต้องตั้งหายรักวักในกบสลาวได้หายรักวักในมันใส่นั่นแหละเตะสุกันเลยนะตะบุยตรงเตะสุโบก็ไม่ให้ตะบุยสิเราดูโบ verse 16ก็แต่จ้าไว้ท่าลัดดันอาคติเราดูกันต่อรักวักเวนันลัดดันอาคติเราดูกันให้มีตัวลัดดันกุตะบุยเศร้ามีตัวปีกวนกันนายนะว่าไม่ตัวดิ้งทายบางกัดที่ไหนว่าไม่กระกวยฮะตูนะเร่งนะในล่านั้นลุงบำเท่ากุมิโซติกิสิกายทายไม่ต้องทิ้งบางได้ไม่ต้องกระทายไม่ต้องกะฮีโนมาเกยตูโนมาเกยใช่ไหมตัวลัดดันนะครับที่เราดูกันเองเราบอกเลยนะกะฮักนะครับกระตองปลายของมันก็น่ะดำเราเทดำไก่งานน่ะก็ครั้งนี้ลัดดันที่เรากับเทไม่ตรงดังของเตาตะวิวกันเดี๋ยวถ่ายเท Genesis 3เขาตะไก่จ่อแล้วเขา Genesis 3ตรงตุนตะเราบอกเลยนะกะฮักนะดำเรานั้นลัดดันที่เราดูก็ไม่ตรงตุนแต่เตาtemptation ตัวสามีมันใส่นะเขากวางกันแท้อินจันไม่ตัวสามีกวางแท้ตัวไปตรงเทียบเขากวางกันบ่กวางกันไม่หายไซตานเลยนะกวางนะกันไหนก็สาก็ไม่ตะอีฟเขาสาก็ไม่ตะตัวไปจงละตัวสาก็ทงสุบ่ายไม่ตรงไรก็คัดจะสามาไงทำไม่ไทยมีไซตานตัวเลยนะกระนั้นตัวนิ่งติงเขาเลยนะลัดอาคัดละปัดสาก็มาไงkita bui tun ta me sai ta de gon kan bo de ke kla da ra gwa re na pi kwai ko lau tu mana ladan ti lau mai tong puat tun de ko na karau ko kan ne san zen me ko na sa lo ne bi tong the ra gwa re na tho bai me tong ting thai hai ra ka gwai tu na long tho kon mi ti ki sigai thai me to ting thai bangคนได้ไม่ต้องกัดทายนี่เท่ากับฮีหนูมาเกยตูหนูมาเกยนังในมีดตูคนนี้ไทยปนิเทศแต่ก็ดีแล้วไม่ต้องบัมตรงตุนอินจันให้กวางก็ตัวนี้ก็ไม่เจนมันก็คนละสาวนี่กุมที่ไปแจงเลยนะมีปวดตุนแต่กวางนับตุที่ไปแจงใครกระดาษท่อเจ้าได้จีนะกับฮีจีนะเต่าจีนะเงี้ยสิ่งเงี้ยเราจีนะบ้าไม่ต้องลงนิ่งตัวเราก็สตรีมรำฮาวายเท่าที่นั่นนายว่าไม่ตรงติงทายกายเป็นสิ่งนายบ้างเด็กพวกแกมีปังเขากายสิ่งกายเลี้ยงไหมตู้สิ่งตู้กายเลี้ยงนี่ไหมได้บ้างสิ่งได้เลี้ยงนี่ไหมขังเจ้าปะเราที่นั่นไม่ใส่ตาดูแลวันตาสุ่มตรงกันกุมที่นั่นมีตัวหลักตนที่เบาไปเรากันเทกุมที่ตู้ไม่ปุยเลยนะใส่ตาตรงหลักกับเบาไปเรากันเทกุมที่น่ะกันดาวริซ่าไม่ต้องลัดแต่กการนี่บอกไปเราได้กันเทน่ะ Revelation verse 8กล้าดอกนี่ปากกันเท Genesis 3 to 8ภาษากันเทกล้าดอกทั่วรักหวังเลยมันใส่นั่นเลยแต่น่ะกายน่ะสมสู้กายน่ะตำส่วนกายน่ะอริวน่ะกันกันถุยน่ะลุงบัมไม่ตาGenesis chapter 3ตรงตุนในไก่มีกันครับแล้วเราดูตัว16ก็ละดันที่เราดูก็ไม่หันมีกุมนัตตานะบัมทุเดย์เงกนะบัมทุเดย์ปีกวันจะสุกสีมะขาพาไม่ไทยกายนั่น
ก็เสียบเท้าเราข้างในหลุมบ่โมได้ก็ดีเราอยู่รากวางละก็มีที่ตาวทุรากวางตรงละตะปิวมังนะไซตาตรงละตะปิวตะกันเทปิวตะที่ปุยเซนคาระ verse 8ตรงตะกล้าต่อสาไก่กันเทรากวางเลยนะจูริรีมีตรงกันครับปีกวนก็กวางกันเทกวางไม่กันเขาตายกันในฮิสูเทกล้าต่อท่อตายกวางละที่นักชาวก็ชาวตัวที่นักเที่ยวทำไมควันสุดท้ายปะนะริ้วละตัวบ้านไม่ชอบต่อต้องกันในริ้วดังนั้นโอเคกันในดบกับเททิ้งบางเลมก็ดบเทควันสู้เสียสู้มันก้มแต่กันเทเฮาเสียเฮามันก้มแต่กันเทตะบุยเซนคริสเอารากของในละดันจิโลไม่ต้องแต่เลี้ยงงานละนะกังขัดปูรินะกดถ้วยไม่ต้องตัวผิวแต่กันเทก้มติไปเซนเขาอาศัยตรงทีมเขาเราก็ตรงนี้เจมก็สาวนี่กุมติตุอันนิวไม่ก่อยนะฮะมาทางสกินสหลงกวางเทไทยก็ไม่นายเทริงกวางนั่นเทดำกวางนั่นเทตัดได้กันเทแต่มันหลงกวางเทตะบุยเซงคืออาศัยตรงทีมฮะยิสุคริสต์อินบานตะกูเล่าไม่ป่วยสันทศรากวางตรงลัดดันที่เราก็ไม่ต้องตุนตะและเลี้ยมนั่นลงแต่กันเทรากวางตรงไม่สุก็มาให้ไม่ไหนตระ Genesis 3ตรงตุนตระ3สุไก่ก็แจงครินะรากวางตรงลัดปิวมังนะไซตานลัดปิวกันเทไซตานในซาไม่ต้องตุนแต่กูตะกันเทมันใส่นะฮะไม่ต้องตุนหรือตำแต่ก็ไม่ฮะตำนะตะกันเทคนอันนี้Bible บัมก็บัมอสุคนนี้เนี่ยเขาเว้ยรักหวังเลยมันใส่เขามูไม่สุดตากันเทเราไม่ไทยรักหวังขังเป็นถุยอุ้มไม่ตรงปันตีทำไม่ไทย Romans 3ก็จะเอาไปในไทยก็คันสิ่งสุ่มจีมีมาเข่ตะไก่กันเท3ตัว23 24ผมก็จะเอาไปตะกันในไทยไม่ก็ไอ้นับปาบสุงามเทตะกันเทตะวิเซงคารวะตัวนี้ไม่ก็ไอ้นับไทยกันเทมีตรงเซงคาตรินาอาศัยหะทีมของเราบนตรงนี้ยิสุคริสต์อินบานตะกูลองไม่ป่วยคุณดูรักหวังเลยแต่นะมารีนายบ่ไม่ตะตำไปก็ไม่ตะบอกไปยิสุคริสต์อาศัยนางอายอันนี้เขาบอกปวดลงไม่เลยนะไม่ปูรินะอันนี้อยู่แต่ทั่วปวดเราเทอาศัยกวงปวดลงไม่หายบายข้างรับโอเคทั่วปวดเราข้างเดกูเราข้างเดกันเราข้างเดตะวิเซงคารอยอันนี้กระดกสักไก่ก็ไม่ต้องตุนตาไซตาตรงมันไซสุตากันเทไซตาตรงบ้านของกุตากันเทไซตาแต่เรานี่ไม่ตวงกับบัมกุตาอันนี้นี่กุตไม่ตรงมันไซสุตากันเทซิงมีคำบัมกุตาไซตามันไม่ตรงบัมกุตานางอายอันนี้แต่นี้ไม่ตรงซิงไม่ตรงมันกุตไม่ตรงล้วนก็นายตรงเทก็ไม่ตะกี้รักหวังรวยเซียนไม่นายไปแซงใครนะรักหวังก็ลงหนึ่งก็เซียนไม่นายไปแซงใครนะเราไม่ไทยไม่แต่ลาซีพิเศษคุยนะประกบเรากันจ้อง First Peter 3 ตัว 18ก็จะเอาแต่ใส่หลงว่างเราก็ไม่คริสตานี่ล้วนกวยนะป้าผังไทยเราเทนังนิวตระกวางเขาใจกวางเราคงรัศดัดไม่รู้รัศดัดมากมายนุ่นขับไทยเราเทก็ปุ่มตาสลายเทที่กิบุมาเขาตีริงเท่าเราเทเราก็เอาตรงหลังของไปผมบอกว่ายิสุคริสต์ใส่กวงขวัญเราหนักล้วนกว่าทำไมไทยเราที่นั่นที่มีหูเขาตาเนี่ยเอาตีเขาขันเสาเขารักแข้งน่ะผมติ้งกุมปุ่มกุมกัดบนเดย์เอาเทสเตเมนต์ก็กุมกิมีแต่ในนักกวักก็มาใครมีแต่ในนักกันเรางงก็มาใครมีแต่ในนักกูเรางงก็มาใครกุมที่พิเศษก็น่าอินเป่าแต่ดิ้วหวังเราตรงเทต่อปาใครก็ไม่ตื่นรัศตัดไม่รู้รัศตัดมันไม่หนุนไทยเราเทว่ายิสุคริสต์ตัวปรีดอันนี้ไทยกันเทพิลาตเริงันนะลาจันสูบกันก็ควายอายปูพังมาเกยชาก็ไม่ปูเลยนะไม่ปูเลยนะเท่าข้างไซตานไม่สุนับไม่ไซตานหลัดปิวนบไม่มาใส่หนุนตั้งแต่ไก่ไทยเราเทเลยตรงนี้
mi pu kai lo ma ge tha mi pu sa me pa ba me Jesus Christ a gwang pwa lo ma ge tha nang ai ani ta kal lo ni to ro ge thuak lo ni to ro ge na ko na jem na ko na sa lo ni ko me ka mai gwang pwa lo me ha guak so khang pwa lo to ro ge kal lo kha gu lo kha thuak pat lo kha ka mai gwang pwa lo to me me ko ta bui tun sao Satan bang ko tun ma me ta thuak pat lo khang the Satan ne ka rak ba me tong riang ta ri pat lo khang the Satan rồi na sin na ba me to khau tin na la duak lo khang the kamai gom kwa lo to ngai to jem na ko na sa lo ni to the na kamai kai na thai lo kan the kum tin na tao thu 1 Corinthians 6:20 ko na zao ti ke nang ai aniu kala tao tho Satan mai sna bam tong the Satan bai ko lo na bam tong the Satan ka siam lo me to kai sa ko khun sa la ko ka bam ton ta aniu bam bam tong ta aniu duak na mo na bam tong the kometiki 1 Corinthians 6:20 ko zao ti ke nang ai aniu ta thuak pa lo the liu pa lo the sa to kamai roi kamanti na liu lo to ngai tao thun nang ai ani ngoi ta tia kamanti na liu lo thai mi ko thau ri liu lo tong sâu ba ba Jesus Christ ta ni liu lo to ngai thau kho gong liu tua Satan pu de go na liu mi liu mi ko mi puai ko ta pui sâu kamai kai thai lo mi to ri the ka zai kai lo mi to ri na ani ta liu lo tong the ani to thuak pa lo tong the ka zai ban zen ne ko na sa lo ni to he zen ko ba me Jesus Christ asa inang ai ni ko buang bua lo the ko ba me ham na sa itong thim kha ko ba me Jesus Christ in ban ta gu lo me pu we in ban sa me nang ai ani mai goi na ti ye ko na sa lo ni in ban ta gu lo me pu we sa me ha kamai kai thai lo me tho ra quang tong purpose ra quang tong mindset ko tho gu lo tang kan the ko men nang ai ani ha akup mam so jen men ko da sa lo ye ra quang le na te gu lo the da sa ye ki nang ta ke at ta ke gu lo me ko da sa nang ai la tao kan dai sing bang ta ni sa kan the sen ko su ting ko dai sa nang ai ani Christian me di the sa nang sen ko su ting na lung bam dai nắm đây nang sen ko su diom na lung bam dai o kra me da sai ha restaurant na ka thum tam ta ku ngai ngai na bam ko bo me Jesus Christ ta in ban da ku lo me pu we sa ta bu su ti na su ni sa me ta he nang ka khat pa na lung bam dai ani da ku lo me ha thau ba ko so ting seng zeng thai ne mai tong bam ko ani da ku lo to me ani Christian me khang ani Baptist ne lum me ha ani thai liang kan nai ye sa me ko na nai hak sang pum thai bani bu meng ni thai bani mi tong bu meng thai na mai ti ha bo me Jesus Christ ta ri na kan pat lo to ngai bo me Jesus Christ ta ri na gu duak lo to ngai bo me Jesus Christ ta ri na kai thai lo na ka zai ri na liu pat lo to ngai ta me je me na ko na sa lo ni ko tong the je ko na nang ai ani sai ha kam gut thuk na ta go khang ka ge na ye ani tuang lung ning ha ra do Samaritan tong pri ko kai ka mai ta Samaritan ne poi ha ka mai kum na rakai in ba tong luan kum na rakai ne khap ni tong ka gan ka mai lung lai pa kan thei lung lai pa ngal la na ba ba Jesus Christ ta la lo kan thei ka mai ri na la lo na su tu pi jan ka mai ri ka kai lo ko na sa lo da tu pi jan ko kara na ra ma na man sai sing azu lung lại phải cái này thì mình cũng học ấy mi cũng là năng ai anh em ní Jesus Christ ta là lo mình làm gai tại lung in đạo phải ngàn là nè anh em tuang pam rai kho cái này anh em tuang pam rai peng pa đắp cái kho năng bà của tại bầm phone Christ ta là lo mình tuang gai sam tại nó tuang panti cái anh em tuang panti đạo lung in đạo phải mình sukho cũng đã sao lo đi tuang ngay cái đó introduction của sao lo cần thế Christ ta tuang gat mình tuang riu hai khâu khang so Israel me khang ra okay kandi me ka goi na khang zat ka goi na khang lat sa bai na sa ba me ka goi na khang ka tuang ga riu ga lo ka me kum na
นางอายอันนี้นี่ยิสุคริสต์ตลาเรานะมีตัวงาดตัวเรียวนะลงปัดมีปันติสุลเขาเนี่ยอาศัยเราถอนแมงกวยนะครับคุณสาลงนี่ไปตรงแท้แมงกวยนั่นรู้เขาเราบอกในสยามบุญนะที่เราไม่สู้กันที่ท้องมาตาขัดเราบอกฉันเขาปีของกวยเราเขาก็ลงเขาหิมได้ไหมงั้นเปรียบเหมือนกายเป้าบอกไหมอาตรงดิ่งก็กันตะนั่นดิ่งสับเราไม่ขาดสับเราไม่ขาดกายเป้าน่ะตัดชนกูแท้ก็น่าใส่ตรงกันเขาทิมเขาฮิโรนบ้าไหมยิสุคริสต์อินบานตะกูเราไม่ป่วยทิมบังเขาไม่กวยนี่เขาร้าเรากันแท้มีตรงไรเก่งจะสู้เรานะลาเรานะรักวังนังตัดไทยกันนี้ตรงปันตีเขารวยกายไม่กาตรงริวแต่ลุงปานันนะกูแม่อาสุกายนึกความไม่ตรงปันตีลุงงงกันเขาเสียไปเลยกันนะสวยยังนะว้าวถึงการปนของเขาไปตรงไหนแต่กิจทับกุมไม่บอกไม่อาศัยกวนบางปุษณีนังตะลาเล่ามันลุงบ้านไม่อาสุได้บางปุณีอันนี้นังเขาว่างมึงนะลุงบ้านไม่ตรงปันตีกับลุงบางปุณีเฮกายปอนนก็สู้นะว้าวกันนี้ลุงนิงตะล้านปอนนะสมาริตันเป็นปุยก็ลุงนิงล้านปอนนะบอกไปนังตลาเราก็ไม่กุ้มรีบไปตรงโดยเกี่ยวอักขังตีเท่าแต่ไปก็ไม่ได้กุ้มได้อาศัยเสียนเมนนี่บอกไปไม่ต้องลุงนิงใต้นายงามขนาดตรงสวยยามเราว้าวนาซาเรตในพระเยซูคริสต์อาจารย์เขาไม่กลัวรีบบ่มเราไปกันก็สวยเราคนนั้นเย่อาเมนเมื่อได้ตัดทางกุฏิจงกุฏินึกว่าตรงปรีบอรินะและดุนบางเขาสาจุยดินจุยนัดดิ้งไปโลกันที่คำจะนี่สุยมบูไม่ติโลไม่สู้กันเดียวลุงคนนี้ไทยดาวเท่ามาทั้งตะไคร้ด้านไม่สู้ที่ก็ลุงดิ่งรู้นึกว่าตรงลอยป้าไม่ตรงรู้มันก็น่าชวนจำเราครั้งหินได้รู้เขา number 100 ไม่แต่มันก็น่าชวนกูน่าชวนจำเราxin thái đã mỗi cái giấy đồ mà là xin
special announcement ไม่กวยนะเสือใส่เพียงประกันเทเพียงพันไม่ลุงก็ใส่ไม่ไกลไกลถ้าไทยอยู่โยในล่านาใส่จะไม่แค่น่าสบายไทยครับชื่อสีฟ้าไก่เฟรมลี่นี่ดาไม่กวยนะตาตุสีตัวไก่ในล่าไม่ตวงสักวงละสีอย่างสักพอเราไม่ลุงเขาภายในเราไม่ได้รับน้องนาอันนี้ที่พอเราไม่ทักตัวนี้ตัวสักของเขาจะมีให้ไม่ตัวก็มีที่เดียวที่ไทยแล้วก็ไม่ตัวไก่เราไม่ตวงดูอยู่ว่าวันนี้ไทยไม่แห้ไอ้กวยแต่ดัสบินก็เราสิละว่าที่นี่เกมเพอร์สเวย์ที่นี่ไทยแล้วก็ไม่บางไทยไปเล่ามาคำ โต๊ะขามันนี่ไปเลย พวกตนานไม่กวยแต่ดัสบินก็เราสิละว่าที่นี่ให้ท่านพิจารณาเนี่ยไงบางเวย์นี่สุดท่านประคังคดีนายทำไมแต่เกมเพอร์เวย์สารก็ไม่ดูว่าตัวล่องกับเราโย่ ปลาเปล่า แล้วเดี๋ยวไหนเลี้ยงทิ้งนะบางเวย์ไปนี่ได้ไม่ลงเขาในร้านพอเราไม่ลงเขาดูสับจะสับแล้วพ่อจะมีให้กล้วยที่ได้ถ่ายไปทั้งเว้ย
thế ôi thế ôi nó làm gì lâu thế cũng là một tháng không làm một tháng gan là chắc giấu rồi đấy không sang thay bao thắt lùng cái bầm liền thì bao đó thôi không thấy nó nâng khẩu đi nào sang quên làm cái khẩu đi nào khẩu đi nào xí trung bì cái phỏng có thế đấy cái phỏng thế 107 我们现在可办成哪些？我把个成哪的，我都听说。哎，现在的我不知道我不知道我把那个成。 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
กูตะกุ่มไปละเด้งเศร้าแล้วการทำไมไปด้วยนั่งไงได้Number 5 is all go mai ta. 5 ta 6 มันมีน้ำเขาก็บอกไทยบ้านนี่คนเท่
Biết cái quả đây mình vui sâu đấy cái mình đã có sơ lô như mình đây thằng nào cũng là gặp sơ lô xin gặp sơ lô này Ngày mới xếp xếp rồi Dìa sáu Sáu ngày mới xếp Dìa tê ngày mới xếp tình gọn chứ quả Rồi Sáu ngày mới xếp mấy lúc rồi rồi đi từ hướng này 34 到的看先锋文化。
yêu nó pan làm xin nó này cũng ta Thuấn của đi khô cóบอกphải 66 đi lục khâu lục nó đi tới đó này thế chính trình của lục đặt thì nó có thể giảm bớt rồi để xem có lúc
เทในละไม่ตานกวยใจรวยเทให้กุมนานิ้วนี้ตัดมันงำควันเทสิ่งเลอินเซงกันดีเขาลุงลิดดีเฮทวันที่คออันนิ้วก็เราไม่ปูกระบังกระรูทำตัดมันกันไม่กว่ามันบักนาริวเดเทพวกเขาไม่สันขาชวนปุยควันรุยเกาโพฮาเลลูยาในลาเซมไคไม่ใจกระทันปัตตะดือลูกเลบุแมงจิบทางด้านหน้าอันนิ้วคำรวยกับไม่เลเรียนรับไม่กันมาหวังคริสตาทวนกู้คำกระทันสุดาดือเฮทวนดีโคอันนิ้วกะลอกไม่ปูกระบังกระรูทำตัดมันกันไม่กวาดมันมักนาริวเดเทปะบังไม่สันขาทวนปุยควันรุยเกาโคฮาเลลูยาให้ใจรำนานยังไงก็นั่นระเมสัตว์ไว้จะรุยตันรุยตัดความตั้งหูเอทุกใจริงไม่ดุยท่านไม่ใจรวงแย่
วันปุยดูในล้านนาส่วนพ่อลูกในล้านเท่านาสายกระปุ่มนักขังรุยควันปีตัวแง่กว่าแง่แค่ลูกในล้านนาบัวงาน้ำวันปุยดูในล้านนาส่วนพ่อลูกในล้านเท่านาสาดกระปุกนักขังรุยควันปีตัวแง่Madam Putana Repa Pipamu. Jem Kuritilawe, Kunabia Pirana Papa Katilawe, the night of Nidi Parhai, Nahami, Poinais, Nalomba, New Pantila Riga, Suman, Matna, Pantilum Sina Lomba, Painais, Nalomba, New World, Manasana, Loemi Sulente Paina. Wow! Hello, Patu is going on time so that you can do selection of the night. Patu, mereka nak kong gede, nasi kan? Đúng là Patu. Còn đang ra. Đây đấy, chẳng có đọc xí mãi thế này. Ngọc ơi, cái nút thầy này không có nữa. Cái nút thầy này không có nữa. Hai cầm rồi thôi bà thôi. Không ra nó còn. Không ra thầy không đâu. Không có đâu. Tiếng thầy đừng sợ. Thầy mà kinh rồi. Thầy mới được tuấn thầy. 37. Pasugan Kabonggay Mikau. B.
Piki. Ui quậy ta không có gì nữa. Xoay mày đi, xoay móc mày đi, cứ làm lúc mình làm thì cũng vào thôi. Batu. Aku enak, dong mau main kam pada tu. Kalau mai kuai bantai puni. Kaniu kuai dar ting seng ring mai la. Kui tan
tuan ku ding thầy number asu ya Part 3 ni senda abang ko. Part 1 awan memparai dong dah.
không ai luôn từ đâu Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ติดทางขัดปะก็น่าจะทะลุติดทางขัดปะเนาะ 58 สมไทยไทย สมไทยสมไทยไทยติ๊กทุกไตสมไทย ส
con đu thôi 37 pasukan abang gai mereka. Liu saya. 200 ACL สมองลูกเขาผ่านได้ F น้อย E ET You saw it.
กันสิ้นเป็นหนึ่งตัว request ถามว่าไว้ได้สั่งตะข้อการพัฒนาลูกเขาดูวันไฟกันดีเขาให้ไก่เลี้ยงใหม่เพราะว่าไม่ชิ้นสูงดีกี่ไม่รู้ให้กันสิ้นเป็นหนึ่งตัว request แท้ไว้ได้สั่งจุดส่วนเราก็ Phần cũng đi thế. Ê. Quay số là không được rồi. Ý đâu vậy?
62 soạnคนนั้นอโมน้องสากันใหม่บอกเมสยาง่ายกายลุกเขากุดไกยอไม่ไหวนะง่ายสุยนะง่ายข้อกระแป้งแสงจะปักปริกปริกปริกบ้ามีน้ำตาง่ายสุยข้อไม่ไหวนะกุดไกยอไม่ปุ้ยนอนติงเมที่นั่นไม่ปุ้ยนอนตลาดป่วยไงเป็นง่ายสายหักง่ายก็ไม่ดีเลยไม่ป่วยก็เล่านอนเลยแต่ป่วยเคียมให้เป็นแค่กาวค่ะอโมนุ่งซากันไม่หวังไม่ใส่ยางง่ายก็ไม่ดีนั่นไม่ดีดินี่สาถ้ากระดกผมบอกง่ายก็ไม่ดีกว่าแต่เล็กไม่ป่วยก็เล่านอนนี่หน้าเตาไทยสิบงับจะนั่นนี่น่ะในฟรีชมหายบ้างไม่นางตามาด้านเซียนถ้วยเละเน่ไม้ดุมไม้อย่าสั่งปีปุ๋ยหน้าเฮามาก้มหน้าอเมริกาแพ้ก็เฮาป้าแดงแท้หน้านี่บางดวงมาก้มที่หน้าหน้ามักหายไม่นางดินไม้งั้นไรไม้เรียบไม่กายงั้นไรไม้ปลาเราท่องง่ายก็ไม่ดีนั่นแหละปัดน้ำพวยแล้วท่อเนี่ยเตียงหนามหนาปวดนั่นนี่นั่นนี่ปิงน่ะไม่
đi lâu ấy quăng quay nó phần mày cú phần phần lòng thế Bethlehem quên cài cò từ phần lòng thế quăng Emmanuel ta cho nó quăng Emmanuel ta cho mẹ thân mẹ lệ lắm siêu ghê mai cô tôi rơi quăng in tăng mày luôn con xuống lệ thân mày luôn rồi này lá nồi quăng thân quăng mày đi lâu ấy con lâu mày quăng dù bị ly ghen quan tay con đi lệ tin cao rắm cả ghen đi ghê quan thân gai mày đi ai cho nó quan thân gai mày đi ai cho nó lên thân mày lệ lắm siêu ghê mai tắc mày quăng cho những người ta con xuống lệ thân mày đúng rồi con kia rồi quăng thân quăng mày đi lâu ấyกูว่าถ้าดิ่งแค่หนักเลยหนักแต่ลูกนี่ก็ซักกันให้ผมซ้อนกันฉันได้สู้ด้วยกันการตีละว่าแต่นายกับแม่นั่นเองกูเรดี้เท่ๆทุกบทบาทท่อการตีละคำแท้มาตาขัดตรงไหนแต่กันที่ได้ฉันได้สู้น้องกับคนเอาเท่า Cắn mày ở phía Got the joy, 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 joy down in my heart. Down in my heart. Down in my heart. I've got the joy,
thôi cho nó dễ dễ thế Hey,
no party te palawa singtam kampu para tha ko me thai ka neu pang pa neu ram te paloi thai hai thai leo ane ya kan pa dai to kan ko na pha ka ma palawa
ดาวทุ่งมากค่ะแต่ท่อสายได้เป็นเท่ลูกกว่าแล้วไม่ได้ตรงนี้เต้าหายลูกเดี๋ยวเราไม่มาเป่ากันเสียนเป่าลูกเท่าเดี๋ยวลูกนายค่ะที่นักเก่ากันทักเรานี่ฮะ
เฮงสเปรย์นะ เดวิดเกยได้กันไหมกันดีเขา102 การฟังพ่อ สรองรู้เขา กวางเปาฟองบาไอเรื่องดินคันนี้การไม่เส้นการไม่ได้ปารวะ ก็นับผู้ว่าไม่ได้เขาไม่ควรต้องง่ายไม่ซ้ำกันก็มาที่ไหนปลาเลย คันนี้กวางเปาการสั่งให้บ้านการไม่เส้นน้องเดียวไม่ได้ปารวะคนไทยก็น่าจะท่องนะทางไม่ดูให้รวยกันให้แต่เนี่ยทางง่ายไม่ซ้ำกันวางคนนี้ไม่คันแต่ไม่ควรนั่นมาสุดบางข้อคริสต์มาสวางซ้ำแต่ก็หนักวางคนนี้เท่ไม่ควรนั่นมาสุดบางข้อดูไอ้ชนซุยเนี่ยชนเราท่อไม่ดูให้ชนต่างกันให้แต่ก็มาซ้ำแล้วไม่ควรแต่ก็มาซ้ำแต่พ้องซุยเนี่ยพ้องในวางเท่เรียกว่าซ้ำแต่ก็มาไม่รู้ต่างกันก็สอง ใครหัวหน้าใครไปเร็วกันเส้นเยอะจับขันเลยง่ายง่ายเร็วง่ายง่ายเร็วง่ายง่ายเร็วยังไม่ได้ยังไม่
đi hello hello pensin tu lah tuan teh di kangaroo lah tu mana saya pun di kangaroo lah tu tuan teh Oma Bapa mi na thang pada kan kun yang dari tu tu yun nun pang kun ni baik nun kun ni ekon sulau kan advertise sulau kuma ai sai kolek suban mi he gai lang lah bukan ni kebak kerak thailand kan kuma tit na di ke gai lang lah tit na di ke lah kuma hay mày hu mày cái đất cái đèn nó còn thế cũng mấy cái thôi tin là bạn phải có mà giáo sản mồi con đi August pani cả tàu Christmas home tàu dinh báng thong khong tự sát mấy cái chuyện để bố cái thế là rồi đi qua sẽ trồng chăm phân này gì để chuyện để bố welcome serviceเขาbăm đinh mai bảo đi cắn thai rồi băm đinh băm củaเขาbảo thai quăng ngóng quăng xăm hạt hairstyle ta hậu là na đinh na hạ là na giáo cái nào là na tiệm bị gốc đã thi từ giáo xiang cái anh lệ cả sam đâu để tụi đại bu kalan Christmas hall cái xe tadi na thiulas là bắt mong bom bị ghenเขาเป่าตรงรำเลยนะ Christmas hallกันมาเป็นสดสิพันกรนายสิกิตรีเขาลัดซาแสกไม่ได้บ่ายไม่ได้รับไม่ได้ไม่ไปกันแท้ก็เขาผู้ปั้นในเหตุบุญโชตัวไม่เงินเขานวลก็มาเรียกสรุปกระทงผู้ก็มาตั้งใหม่ก็มาว่าเตาก็มาทิสก็มาชาร์สก็มาทำไมถึงไอ้ลังที่เขาทำไมมาตั้งมาเทก็มาอาศัยต่างเขาก็มาทำไมเตะที่นั่นเราใหม่แล้วผมจะรวยยังไงแล้วควรตรงเซอร์วิสกันเขาล้มในแกนเขาพาสต้าเลยนะปรีก็ไอ้ไม่กลัวไอ้นักการเกณฑ์ไหนไม่ต้องปันตีเขาปิ้วเราตัวน่ะเราหวังปั๊มส่วนนี้ไม่ตรงเขาในล่าไม่แจ้งล้วนได้เขาได้คำนี้ก็เสียบช่วยก็เสียบนั้นไม่ต้องแจ้งล้วนกุ้มก็ตัวปรีเขาใกล้ในไทยไปเงินไทยลงไทยง่ายเชียงข้าปาทรีเลยนะก็สวรรค์ลากันไทยง่ายก็ไม่ตีบวยนับทันง่ายหนุ่มแต่ก็นิวลงคัดนี่เฮามาเกยตัวน่ะเอเจนต์ป้าเราน่ะผู้ไทยผู้พิการเขาออฟฟิศสถานใกล้จะเขาลุมหนาวนะไก่เขาดุงน่ะจะดูผมไหมบ้านแดงเราตัวน่ะจะดูบ้านเม็ดกระบุยโซ่น่ะผู้วางพิการเขาเอเจนต์นั่นเลยซ้ำเลยก็นิวอังกาให้ติน่ะขวัญแต่ละรักตัวแม่เขาปีแสงบ้างตัวเองพอยังว่างพอเรื่องโคเรียกราฟีคอมเพติชันขันติงกงกันไหนให้ที่ตัดเกล้านะตัดช่วยนั่นในร้านตัดเกล้าเท่อาศัยคอมเรื่องติงกงกระทงไม่ล้วนกระทงไม่สุนัขก็ไม่รู้นะสปอนเซอร์สุดแล้วแต่เลยไม่รู้เขากระทงทีมก็ไม่รู้นะความว่าไม่รู้ท่านช่วยเหลือก็ไม่รู้สปอนเซอร์สุดแล้วแต่ลุงได้เองมาทำก็ไม่บ่อยเลยนะสปอนเซอร์สุดแล้วง่ายกันเลยควงไม่เขาตั้งลังที่ผู้แจ้งคือน่ะงั้นเท่าน้องเดียวเขาก็ไม่เอาเป่าเพลาเป่าก็ไม่ให้บางว่ามาแค่อนุกรเกียรติสั่งประเทศไปไทยก็เท่าปักประเทศก็ไม่ได้แก่อาศัยควงไม่ได้ลาก็ได้แล้วนะบันดินไม่น้อยเลยนะเอาเป่าเต่าต้องมาแค่ก็ได้ละคนแจ้งนะดวงคนละคนไม่ต้องไทยคริสต์มาสง่ายเสียนข้าให้ติ้งกลมผมบุกูนะบ่แม่
บุกุนบ้ามีให้เราต้องสวยเฮียมไม่ให้อันนี้เขาตีเราบ้าไม่ต้องสวยเฮียมแต่ไม่บ่อยนะก็สิ่งสักซุยนะจักลองเข้าทำไมให้เราของตะทวนกูนะบ้องครั้งเละก็สิ่งสักซุยนะจักเรานะอันนี้ลุงบ้องเข้าทำไมให้ไม่บ่อยนะเขาก็เลี้ยงนะที่กรม24 welcome service เขาปริเป่ารายงานตัวเลยนะว่างกายเขาเมียวนะเลย visit สุ่มไม่ตรงลำสักซุยนะสาวกันนะก็มาอาศัยกรมอะไรเนี่ยหัวกรมไม่บ่อยเนี่ยเมียวนะสุริเข้าทำไมให้ก็มาเรียกกันนะเป่าเรื่องไม่ได้นะรับพันตาตะตัวตะกิ้วไม่ตรงละสักซุยนะสานะสาบันไม่แก่เขาลูกสระลูกไปเลยนะก็มาสักกันเนี่ยเราจะลุกไปก็พิลาโตสาบันนี่ฮะเราจะลุกไปเลยสาดาคนนี้ว้าหายไปหัวชอบป้าก็ได้ให้ขนมควันไปเนี่ยกินเสียงเหมือนไงกินเสียงได้เหมือนกันเขาสระลุกไปเลยนะเฮาละโดยอาศัยกงคริสต์มาสง่ายปวนไรไหมอาศัยกงคริสต์มาสง่ายปวนไรมันก็เป้าสิ่งคุยลงได้เที่ยมไม่ก็ได้ไหมใกล้ขึ้นไม่กระบวยใกล้คำบังคุ้งง่ายปวนไรของตะเท้าแท้แล้วคนหนึ่งใกล้ๆแกเขากายชิกุยพวยสู้กันแท้อาป้าเจอันนี้ตันนี่เดป้าเจเวลาใกล้ชิกุยก็จะกลุ่มก็ดีเราก็บอกบางทอดหนึ่งครั้งไม่ผลิตเราได้ทั้งแท้กายไม่รู้ปุยกายไม่รู้ปุยคนไหนเลยนี่บายเข้าท้องแล้วนะค่อยดูผู้สนับตัดกันแน่ตัดก็ไม่ตัดใต้กายไม่ปุยอากาศรูปพิลาร์ปุยเฮาโลกันแน่กายตัวนี้สากันแน่พิลาร์ปออากาศอีกแล้วก็ใต้กายมีแต่ก้าวหางได้กันแย่ลงแจมันปุยแต่ลงแจมันไปอากาศการประเดี๋ยวนี้บายก็ต้องนะฮันนี่มุนตาเข้ามึงแย่มึงป่วยเลยนะชูมึงแย่มึงป่อสาวมันกินยังกินยาหรอเดี๋ยวเราดูส่วนถึงสายก่อนเวลาป่วยไม่เข้าใจยาวแล้วกันเนี่ยบ้าไม่ใช่ไม่ตายจนหนักกันให้เนี่ยตรงนี้ตายที่เต้าหูที่เต้าหูไม่ตัวขาดงานทุ่มอาศัยกลุ่มจะมาเล่นไม่ติ้งเขาจะมาหลักข่าวตรงนี้แค่สันเดย์สกูลไหมอ่ะจิมบังเซลฟ์มันก็ข้าวแบบนี้เลยก็นับราคาไอ้ไม่รู้สิ่งที่ผมพูดแล้วนะที่เป็นมวยยักษ์นี่ก็เจอลูกจำจับไม่ลอยเลย
sẽ leo vào cái sàng thai như quan thùng đại quan lâu á mà hạt thay quang à gan bên đại quan lâu khác sẽ leo quan thai 1-6 anh ấy thay quang à không thay được cái này rồi 16 to me. dạ sao xảy mấy tên rồi thằng xảy rồi xem quan thai sẽ hạ quan thai quan con dâu con bị tên lâu cày rồi con lô lúc kè mà khủng là con có cũng quan bị tên gì mấy người na quảng đi đại giải thay xoay xoay là xoay hạp xoay là hạp Bao nhiêu rồi? Xuân thời mấy là cũng bằng cô cả lông học khác xuân của không bảo phân mạch sẽ leo quan thai nên quang sẵn thai thật quan áp thật Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Dân thủ đâm nhưng con mà kì. Sai là một xí rồi quăng càng đoạt ngài. Jordan tôi bên ngang tay bằng nhau tụ bằng ngài.
Raising sini D flat.ไม่รู้ไงตัวมันเดี๋ยวเราให้ใส่
Kan pa lu ko 17 nan kon dai pui ting me tang khang na che Ziki mai lu sa la khang ni khoi ai khauไปkhang na ni อาการนะแต่ก่อนนั่นละอาการนะยังสวยตรงนี้ไม่แต่ลูกมันจัดช้าแล้วมาจ่ายแล้วหลับอันนี้ก็หลับไม่สิ Good night, pretty. Tăng khăn nàn lòng ngày quang lên bắt thế gian con Rồi là quang vui lên quay nàng quang vui lên ban hoa Ata kawe kalau mai puroi Alam kamu mungkin mai toy Bundai pui ting mi ka Kalang kang sandal na kamu Akwang banteng kang ting tay Kabang mai tang hai tan di ko Rai nong na wa rui ring pui kan ka tàu bán ra quay gan Seruang luka waktu hari puan hari lo kai pingnya.
ini khati berada ini kalau kang nang ini tahu maka kan putar berada ah cantik ini yang pun dia dah ayo kiri go lain betul Tao có tôm không? Tao có tôm đi. Em tao điểm luôn. Hiền đình lắm nè. Bạn nó đi tầm nó gắn quắm cái đây đúng không? Thấy gì nào? Hai đứa cùng theo quay xí cả. Ai cũng ngông ngông mày tuần nhìn tàu tổng rồi. Punishment thì vừa giảm nạ. Bay hỏi từ bên giáo chứ không phải. Con, mày nó còn còn chú đâu.
Quá là xa đấy, quay còn hùng đó. Hold on, hold on. Hold on, nhưng mà nó không xin là gì. Ủa? Nó qua nó cái ở cái máy tính nó cày nó chạy. À khoan mô. Không mua bơi, hay cái máy. One, go, go. Là thao đó không?
banggai ham Tặng nhang người đó đi. Thầy quay cái chuyện này mới đợi nó thôi. Ăn để bạc quăng bạc nó này. Mấy không có tụi nó. Rồi thôi là khá đến hình tàu lá đèn không gì ta. Game con này thùng thủy bắt thế này. Ready, 1, Hello. Ở mấy game hay lôi đất cái này thay. Turner ball. Mấy pu nón lệ, gan nón, kia mình thay. Gan ru trong đà lâu thô. Mấy pu nón gan ru. Turner ball cả. Phía có bạo có thay bằng thế mấy tên đi. Đây là xui cho cổ.
hello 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 Kapun deh, kapun. Dua. Cái nó từ chưa ạ? One, two. Mở ra phải không? Đặt nó cầu đi. Xin được thắt rồi. Không không. Đặt bắn đâu. Cade, fame. Oh, mire, hadi seke. Hadi seke sukham dikha. Mười người không là tưởng ơi, gió mặt ơi. nào đi à? Sao thì bây giờ? Hết tuần thôi. Game hay kesat main abang deh. Kok fighting ini naik ni. Tan mai kesumpun na pag may ni naik ni. Kung sa tay bay bùng họ bắt kiếm mình thế này vấn đề cái này là vấn đề One, two. Hello. Điều thuồng President Simeon Takanov Ganglo
nang pagkubunan ng bami. Natawa hay BYF gan le me punon tano bo sa me tai sukyam kang fuel ko paloto gan ru kada paloto gan ru me punon ru paloto sẵn xì nó nè cũng này yên không ngon mà còn thế thôi sao nhỉ tay này đi đây đi game taoเข้าไปงานเล่นในสู่กันเพื่อต่อเข้าไปที่บ้านน้องกันเพื่อเขาจะได้ก็ไม่เหรอluôn là chỉ có chung các làm luôn cái thôi luôn cái đấy chơi lát xong đi luôn tao lát bé đi tao không có ngặt phong thế đi phong ngặt cái gì thế phong ngặt không có tí nữa không bật luôn cái đó bay thanh cái gặt lên xuống đây rồi nằm thế này thế đi lại nó phải lâu chưa mấy nó còn mấy con bò bu không chứ gì mấy last năm khắc mấy last cái này đó gần đó lại anh thôi không đâu kìa lại anh thôi lại anh thôi em đi lại bật tăng lên mình lại anh thôi reporting sudah ni mereka nak kumpul reporting tulang kan chị có con chú do mình muốn cái cần hai đất tấn mà mày thì có mình số hai năm muốn mày sẽ có phải anh muốn tao phải cho nó ngoài nó thực hiện hơn mình để số hơn nhiều mà gì đừng ngâm đâu có thế
คนสุดยอดคนนี้เจ้าเนื้อโบกระบะถ่ายตัวมาห่อพอซับตั้งจักเดียวดั้งนักไกลทุกเอาไม่ได้แต่ได้แค่ก่อนขึ้นไม่ได้เลยไม่ต้องไหนมากครับพูดนั้นเดี๋ยวเราคงเดินเป็นเกมขัดเร็วตีบ้านเร็วเปี้ยนมาฮักต่อคงแค่ไม่เดียวมันลงไงเจ็บแล้วเนี่ยเบมบูเราเนี่ยไปอัดตับยันสู้กันเลยไม่เลยก็ไล่แข่งขันกันไม่เรื่องไล่แข่งขันกันสิไล่แข่งขันเราตื่นเลยก็ยังมันเกี่ยวกับไม่กระเป๋าเลยGak kira. Bantu pakai kita. Gaza. Nó là thằng thế lâu cái loài thế. Cái thằng khó chơi đúng không? Từ nào sau. Sang ngoan đã. Cái tao mấy tính bạc cọp này. One, two. Nụ mấy? Disqualified đấy. Nụ mấy? Last moment ngon ba mình ta lái thằng tặng tệ này hai thằng thế nào mà dài không được thế nào sao nào không tặng không đâu đấy chứ không à bay của bay từ đây thầy đâu bay bên này mấy cái này không phải sao Hậu đây con này để mình pu nó nụ mấy tao đã. là sốc sụp thế này là sốc sụp mấy bằng một sự thế nào mấy lái đâu thì bằng một sự à người có bằng một thế nào phải tăng phải tăng thế nào có bằng một gì không nghe là last mấy thứ thế thế nào last mấy hai hoàng tặng bệnh thế nào không là hai năng thế nào Mấy con tập bé để yêu hả? Đấy, cái nào cái phạt không có mà nó cho yêu nó bỏ. Nó còn la mà nó hết phải giảm này chứ. Cái pu nó là cái đấy. Mấy pu nó lại nhưng mình thôi mình là shit cái đấyเอาไงยิงไทยตรีนะบ้านเขาแล้วปีนั้นเป็นเตรียมหายตาหายสันไปเป็นเท่ครับกายเป็นบ้านนั้นตอนนี้ไก่ขี้เราเท่เตรียมสันไปเป็นเท่ตรีนะคนเตรียมหายตัวเป็นเท่เขาเป็นกระแสบ้านใหม่คนก็กล้วยบ้านใหม่ตรีนะบ้านเขาไม่บ้านก็กวนหน้าเราเท่ตาหายเตรียมในกลุ่มนาสันไปเป็นเท่ไม่ว่านะเขา
Mana cara di sana? Mana cara? Halo, mai hiện có gì đâu mai? Không rồi. Tao sẽ phải xem anh cái đó. Six, bốn, pasal di kiri, esok ada ni. Kami kiri, bawa mereka bawa. Nah, kami kiri, pasal di kiri, bawa. Vì anh chạy kia hả? Cái nó có rất là đẹp. Tôi không biết cái gì này. Pasal thằng em thì tên gì vậy? Tôi bawa. Không. Kata ni, ni không bawa. Không, ni không bawa. Sunima dạo nó mong thế tiền tu nào nó dạo mong thế không sẽ làm gì, là vậy thôi, rất là nạp là không thôi. Nó có lâu gone nó sẽ nó đâm ra nó có hả Làm ơn.
New Testament rất thành dụng không? Đây là Old Testament của giáo chủ cái gì? Đây sẽ đây là cái gì? Sẽ đây là cái gì? Mấy bên nó thảo bằng hủ bông mấy sao vậy mày đâu? Có tin là cái mấy cái này thảo không? Có tổng đi đây. Dễ cái tập được mấy? Old Testament din na zan. New Testament zan. Old Testament left side. Habakkuk thế nào ta? Sụp thế, tao cái sụp thế Old Testament thế. Cái mẹ là nó không? Lại cái này cắn tường đi, con nào tiếp tục để tụi tôi quay đấy. Mà dài của thì hơn thế. Cái này cũng đúng rồi. Họ này thế này bà này. Họ thế này, họ thế này. Họ với bà họ thế này, ta hỏi Joshua. Thế đó đi, đây này đây. Họ thế đó giàu sẵn họ thế đó thôi. Họ thế này. Họ thế đây. Paul John. Em tại Philemon. Ta không biết đâu. Ai confidence là New Testament mà sẵn sàng để bám tạt nó không thế. Đi. Thì mà phải hay giờ New Testament. Năm này, bao nhiêu lần rồi New Testament là cái gì thế này? Hãy bảo ai confidence là Matthew, Luke, quyết định tại nó cả. Đi. Còn thì thôi. Còn đây bây giờ có mà không khoảng bị đang thêm lời hết của họ còn bị thế nào? Đấy cái một thằng bạn. Cái này đó cái này. Cái này, đó nó sắp thì cũng là pin phơi rồi. Không này. Leviticus. Sọc mình thế cả hai đó. Numbers. Judges. Thì cái đó là thu quảng bảo. Cái là cái mấy cái nó cái là không như thế gì. Không lên để làm tôi làm để này không đấy từ này. Bà là sao mà mấy con mà sao rồi đó. Họ hết rồi đấy. Họ thế. David. Anh Diên Cầu. David. Năm đỉnh khen. Bây giờ sẵn rồi có nói là xứng chẳng. David thấy được. Họ sẵn cái này Matthew, John, Matthew, Habakkuk, Jeremy, Cây tiêu. Thế là chẳng thế nào này. Các họ bật đấy. Kinh trình đấy. Saya kata chronology. Chronology. Revelation. First Peter. First Peter. David Peter.
สรุปไม่ปีเตอร์ สมัยน้ำปุ๋ยมองไปได้ไม่เป็นแท่งมาใส่หัวต้มแท่งไหนพัดสมัยแต่ไม่ใช่เรื่องดีใจเลยที่ไหน ทัดสมุเอลทัดสมุเอล รูดรูด เอ๊ะ รูดรูด ยุดตรงนี้ไงเท่ไงเท่ไงเท่Proverbs Pengen bisa dong saya pasal ya. Pasal ada pasal. Men dong secretary dengan parang kap nih. Ame, jangan lupa dong segala nih teh. Pas segala ini dong hati. One three three. Đi. Đi cầu cái này thằng ai nữa? Thì làm. One three three sẽ làm được.
na tingam mahakek na kita kalau na sai ka ang temukan dili na to ka mo sai ko dito ngai sen men dito ngai sen men dai mo ka ne la to ne gang ding lo ta ni ma ku no toy wan tu me kuang na na ni ko ne pa ding lo ka ha ta thap ya koขับไปไหนจะแย่มาใจกันจ้าบ้านกูไม่กว้างบ้านกว้างไม่กว้างมาคุยเรานี่ทุกคนบ้านที่ไม่กว้างมีนักเก็ตตัวหน้าไม่มีใครหรอกใส่ตระบ้านกูไม่กว้างแค่แต่กว้างไม่หายบ้านวันไม่กว้างเลยนะเอาคุยเรานี่ไม่คุยไม่คุยนักกระโดดไทยเราบ้านที่ไม่กว้างการที่ไม่มาใส่ในไทยเราทั้งไม่คุยน้องไทยกว้างขันกว่าเราไทย สรุปอยู่กับ128อริพวงให้เราไปทำไง F กันเองเราว่าลูกเขาไหวแล้วเนี่ยนี่เสียงมันมาตัวนี้แกงงเองเลยว่า อริพวงให้เราไปเป็นแก่ให้เราไปดีให้เป็นแก่ยิ่งไม่เกิดจะไม่ก็ไม่นึกไม่ตาจะไม่ได้ฉันมาแข่งคนที่ว่าไม่มาด้วย
quả bên hẻ cái đàn mày má lẽ cái thôi anh đi na lẽ hôm nay là ngày mày má thảo sốc có cần để tôi sang màสั่งไม่นี่มาแล้วเดี๋ยวว่าที่ไปนี่ก็เตาตะลาเราว่าสั่งไม่นี่มาแล้วได้ถ่ายน้ำเลยได้ถ่ายน้ำเลยได้ร้านไม่เลยสั่งไม่และได้ไม่เลยที่หลังของเราแล้วไม่รู้ไว้เราไม่ใช่กำลังใจไม่ใช่นะตามไปก็หมายจะมาแล้วไ
บังไข่เรียวไก่ไม่ทิ้งหางเราสู้กับไม่ไรเราสู้กับน้ำขาวสิจุ่มกันข้าวกับเรือเลยไก่เต่าหนาริ่งเวลาไก่ไม่ผู้ไก่เราตัวเอง
Iris Pui Kamarina Sai Hai Mấy toàn lưu luận có lọ mày Sulawo Bill Mosni ai sponsor Sulong ni thay tana Kamarina sponsor Sulong na Kamarina 5,000 case suna ngai committee ban ko tao hai ti tang bam the Mấy khang ta nei la mai suna mấy goi na khang ban tao lu wa tho Kai pai ni thon ko wei ta mai hai ngai committee jatrina mấy goi na kin sna dao lo mi tong the Kana tao tu mấy toàn lưu luận có lòng ni mai hai team hai youth nai the women society nai the Sunday school nai the camper nai the gan patai team patai ye men tu gan sin korina nak makai new year ko sun the doi new year ko tho asai ko sun dai ma ye kom na new year korina ani jen mai ani ta jen na ba mai tingkum kanai ka thum suna sponsor suna ba mai Mr. Kazan sa ko sa kho jen gwang pa mai Nita pu kamarina 10,000 ne sponsor sulawna tau tau ngai committee ban khau 10,000 case na iwang wang the mai ni new year kon binai zingbang katong lu tele tana mi hai sudapne me khang tri me goi na mo chut na kon bam khau tu mai kun ti thai tung the sai rai mai suna tham chui new kang mai katong lu lon ko la mai tai supne just kang hai number 1 khau ne sponsor mai pastor kanai me kho ne re sponsor mai chinu kon tung pastor kathom me kho ne sponsor mai dikan tan thau pu kanu gan thum le na jar sulau kang ne kana ne tong dikan tan thau pu re zau ni me hai kanu zau man gan gom kho gang dung rai kang kau lo ni the mai bam kathum lo mi hai jar kathum kang the ni bam gang la lo kang jeng hoi mi tong the ni kang mai not ai tirak kan the satan ta ni koi map ti lo jot the na kan dung lo to sponsor pastor kanai dikan ni gan thum nang ne ka pam bye bye na dung lo to dung tang lo te me goi na ne lo me tum ban hi lo kho ade gan thum kan ta ade dikin ne na tan tho pu re zau ni me hai pon piu le phai dau sam dai sam ma tamai ka tai sao si ne zau lo tho pon kan niu pon te ni zau lo to kan niu lu luon te de kan niu phai ta sam dai tamai ta zau lo khang hai tong just number 3ที่เราแท้ไม่ต้อง paper มาร์กนี้เราเด full mark 100กันได้ไม่ขออันนี้เรื่องสกองสมัยสินกรตรง pastor เต่าสนบไม้อันนี้ Charles ตรง evangelist สนบไม้ Reverend กันนำจวนกางใหม่ก็ไม่ได้เจ้าเราท่านไม่น่าลู่เล่อลามเขาลุงกุดใหม่ลุงกุดมากใหม่ก็ไม่เจ้าเราปนี่ลุงกุดได้ลุงกุดมั่งทำไมก็แต่ก็ไม่เจ้าเราขัง just number 2เขาตัว number 3เขาเนี่ยสกองสมัยเนี่ยตรง pastor คนที่เราไม่ต้องก็ไม่ได้เจ้านี่ไม่ให้ลูกกับบ้านเลย acting แต่ชนะได้ไม่ต้องลำเขาไม่ได้เจ้าช่วยนะเจ้าเราขังเนี่ย full mark แค่100ก็น่ะเชอร์ติดทอกลอตเตอรี่ส่งข้อตัวน่ะสุดไงก็ไม่กี่ซ้ำบงคนนั้นก็การหมักให้น่ะลอตเตอรี่ส่งสิ่งดังนั่นดังมาให้ก็การเนี่ยตินที่ไม่ใจใครก็มันเท่าน่ะคอมมิตี้เนี่ยน่ะเขาไปไม่ได้ก็น่ะบอกน่ะลาล็อกของเทศไม่ให้ยังไหวไม่ต้องเทเชอร์ number 1เขาเท่าไหร่ก็ต่อWomen society di laut itu. I kau bangde seran number 1 kau BYF ina seran number 1 kau supne ready samda lokang kanai me kau women society katum me kau ina camper padai me kau ina Sunday school ไม่ให้มาทั้งคนสำดาแล้วขังแท้ดู ready เดี๋ยวที่นี่รู้แต่ ready แท้เดี๋ยวแต่คนเดียวจะเก่าคนนี้แท้ just นั่นเองนะเจ้าสิ่งนะเจ้าลูกท่อนั่นเอง remark ที่มีเขาตะไม่ให้fries ไอ้ที่คนนี้ first ครั้งนี่ไหน second กันนี่ไหน third กันนี่ไหน fourth ครั้งนายก็นี่หมักก็นี่ตอนนั้นสุดไหม
เราเลยเสียเราแต่ฟอร์ดครั้งนี้นายผมหน่วยอ๋อเน้นตรงที่ก็นิวยอร์กทุกครั้งเราข้อ Serial number 1 BYF วังนะลาเราหนุ่มเท่ในเรื่องการกันอีปาเราเท่ไม่ซาวสปีกเกอร์ขัดตัดไม่ส่งเขาจะต้องขัดตัดไม่เสร็จจ้าสวยเขาเสียงวันนี้ไหมขัดขัดตาออฟฟิศโน่ค่ะไปกล้องแล้วใส่แต่สาวเราWomen's BOF นุ่มตาสัมดานบำไม่ตายกองน่ะ line up เราหนุ่มแท้นั่นนี่เราตะโกนรับทำไมเขาเรียนสาวคนนี้ตรงแท้นี่เรียกว่าการที่ปนแท้การตัวเรื่องเลยตายต่อได้การตัวส่วนBYF นั่นเดียวขังกันเขาปลวังไทยBYF ก็ออฟฟิศต้องแค่คำบังทิ้งซ้ำบังดีด้วยเขาไม่ตัดใจ Women Society กับการลาอะไรค่ะไอเรื่องของการสิเราได้ไรครับนี่ยังไงนั่นเป็นส่วนใหญ่ไทยใหญ่นะ Women Society กับการกำลังไทยก็สัมดานมังดัดเด็ดทุกเมนคำตีรับซ้ำทำไมคำลายWomen Society เขา ready สุดไม่นายบอก ready สุดไรไหมฮะSunday School กังทอSunday School กังนั้นหมดแท้ ready สุดตาการหมักนั่นนี่ก็นั่นตุกใหม่หรอกพ่อเขาดึงทีเราดึงทิ้งหรือไม่เขาเซ็งเขาดึงทิ้งหรือไม่ผมไปที่ซันเด็ดเราคนร้องริลีดีเลยจูบลีนายเมนซาตีนั่งโน้ตนั่งกบบ่อหรอไม่จะมาพันสันเล็กๆนี่ท้องสันSunday School กูท่องอ๋อคนไทยนี่ Sunday School ต่าง Women Society แต่สัปดาห์นั้นหรอไม่ก่อยนะริมล็อกท่อReady music
vài cái màyนี่ปัญญาลำซื้อแล้วไม่คันตัดทุนกูเองไม่ก้อยนะนี่ล้ำตรงวันก็หลอกข้อไม่ได้ก็ไม่ให้ซ้ำๆนะปันหน่วงหนูที่มังนะแท้อย่าหลับมันแต่ต่อให้กันได้ไม่เข้า Women Society ต่อให้ Women Society เป็นกันที่ดับแท้Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
ready thế này bắt tập gì đây Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Hello, ready? Cut leader. Pananta pang pang la sa nung hote hane bodyguard sing ko ra khani
ai sang đó SK tai của đời trong mong đó tin là cái hero mày cái objective tai mình cái hero ina nó họ scientific age nên cả thế computer age nên cả thế tao AI là hệ đi nó long mà mình hay artificial intelligence trong đó thế mày participants rồi mày team của ấy thì cái gì đấy rồi này đâu đi sara pasura này hey LinkedIn mày đặt pion mày rồi bỏ lùm nó mày sang một thế con nào ra đó này audience như vậy ai cũng encouragement đi đó vì thì hậu quả vì thì sĩ năng đi thả số năng cao hơn thì này gái thứ vậy ai na tan sao rồi này nó phải mang mình là sao cái năng đi đó này lấy cái thứ này ok gái thế gái này tan bằng thế lấy riêng mình họ campers đến rồi thôi mình ready đi thà một tiếng cái nó dọc một tiếng nó ngang cái một tiếng nó dọc một đường gì đấy campers cũng lấy phăng bị hại một đội scores bị hại full mark to 300 đi nào kiến nó lấy phăng bị hại phải khát tâm lũ ngã tâm hai tâm phải Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video Sunday school. Sports will be high. 190 sports. I don't know that time did. Now high Sunday school. You pump it to mark high. 190. What was it? What? Next go. BYU. New Pong behind 191. Society. I was also behind. So in tonight. Behind Women's Society 227. Second call BOA 191. Third call Sunday School 190. Fourth call campus 132 half. Đây là người đồng phong như thế. Số suy mình xin đến đây. Gắng lên là có nên đi cái fellowship giàu thì tôi nụ bình nhau. And fellowship today is really nice and other than that, hey people learning many new way. May the thing saro reo. Church board sizes with kalbo me ay. Gang khat is mixed me khas under me. So you bijati le. Kuna divya also price can kaw mai. Kuna main fellowship de karna target me. Thank you. Tôi không phải phun nước ta thế sao? Thức trắng mà thế nào? Toàn nhiều gì khoảng gần mặc hết. Khoảng đi sao ra gì hết? Tôi giảng khát khoảng vài là cái gì? Xa gai mong tôi.
ไงเท่กระแสก็มาเจ้าสั่งของเจ้าแล้วก็สักไก่ก็ไม่เขาเนื้อน้องเนื้อของสักไก่ก็ไม่ก็ตัวนี้สักวางตังไม่นี่นายบางคนแค่สักตัวแล้วไม่นี่ลงสุไม่นี่ตรงนี้นายลงไหมพักยี่ตรงเด็กไม่ตรงนี้ด้วยนะก็นั่งนิ่งสั่งเราว่ามาซีเรียสนะขับเราเรียวนี่เป็นด้วยนะมาตาขัดจุ่มนั่นน่ะลงนิ่งรีเฟรชจุ่มตัวเงี้ยทำไมแต่ไม่ด้วยนี่สักรถไม่สักอะไรก็สักเรานิ่งตรงada agas pani kata Christmas hall lalu diko saya tong sam sampan me jizi Christmas sport Christmas tong teri peluk mai volleyball pui goi na tuna goi ta ngam lo na asai ko phang pui goi na champion la kan thai football men society no na BOF nun ta ngam lo na men society ri champion la kan the ko ma asai ko mai pui le pu dong tin kum su kan nei mai ko sa ni Christmas ta ariu mai tong lu pat lo ni mai kari chui bidai bu jing bang jip chung khao ngai chairman khao baro gan khao phon su gang kan nei bung baro kai ngai khaoลูกคันจะทบปะหรือไม่เนี่ยไม่เนี่ยปุ่งที่เท่ไม่บ่อยนะจิบไม่ดิสตาปุ่งเท่สวายนะป้าแจงรีนะป้าเราเป็นไงลูกก็สวายนะป้าแจงรีนะป้าเน่งเจ้าลูกคนนายเด็กไอ้บุลมตีจุยนะตีเรานี่ได้บารอกแต่ของจุยนะของได้ของนะของเราเป็นไทยเป้าสู่เราไม่ต่างทันตูกายมากวดนะก็ไม่เป้าสู่เราไม่ต่างให้ตูสีได้กันแน่ลูกถอนเก็มเราป่วยเตียนกระเสียมให้เขาตีนักปิดเราเอ้ตัวไม่ควรสู่แล้วนะตะกายทุกอย่างเจ็บแล้วนะใส่เตียนตูกายเนี่ยนี่นี่จุดสูงผู้ตัวจริงบังสปีกเกอร์เป่าไม่ทิ้ง BTS หรือนะไม่กลัวนะครับไงซ้ำในล่าได้ไม่ซ้ำหัวเงี้ยลุกกันในตัวลุกกันบุกเขาชัดช่วยนะชาลวันไทยแคมราแมนก็นี่ไม่รู้ว่าไม่บังเขาเอาหมูเล่าเรียวตัวไงกับปีเบียดทั้งเลยนะที่ไทยไปกันแน่ Sunday school allow none. Speaker na Sunday school oza nun ta pai na thuan ku na sa kan nai sai to speaker. Tiki thuan ku ngamang mai ka sek na ye Sunday school oza nun ta. Zawlo Sunday school allow nun phurit tai ka bau tup ke ngam thai. Cái này cả đa tụi này thế, bây giờ nó lại tụ bạt tụ gần rụt chút, cái tiệm này thôi cái tiệm, cái bao gì cái hai cái này, nã gọi this figure gì thế, pui gọi thì giáo sinh là giáo suy là giáo được thôi. Cái xe nó quán nó kẹt ngâm mơ cũng được thôi. Ta lập Christmas Hall, anh ấy Christmas Hall đèn cái ninh mày, Charles Compound của buổi khảo. Ta lập rọt rồi ta định thế. Ta lập rọt tại nụ bị cầm thọ khao của thì nạ tai thọ ngắn là vô. Tụi này có mấy tí biệt thắng rồi dèm hỏi của mày. 27 night speaker. Pau rebrand ka nam zuan rồi kamai tin sang wang tu puni mai tuang Luke chapter 1 verse 32 krina 33 na bam khao bai guai na khang din chui na din kai lo kan mai khata la lo na piu na Jesus Christa ka guang di khao tai niu ni
ลงขังสุดที่ข้อทำไมก็เรียนจริงเรียนเรากันแท้ Secretary Report คริสต์มาสตรงอินคัมให้ลักลูกขัดบูจิงเด็กสไนเปอร์ได้ภายสรุปนะเด็กใดกว่าไงแต่ได้ก็ไม่ได้นะลักทุ่มจิงเด็กใดสไนเด็กใดสไนภายทุ่มเด็กใดเต่านายบ้างไหมบ้านของนายบ้างไหมจริงตัดซัดลักตัดซัดจริงสุดสไนบูภายทุ่มทวนกูไม่ตรงรัชชาของง่ายบางปีเลยนะปิ่นทบทุยนะชาจุ้ยนะชาไก่กันไงตะกี้ก็ไม่ชาแสกแล้วไม่แต่ก็ไม่อาหมูที่น่าหักมาได้นิวเยียร์ก็ซาได้ครั้งกราฟฮาร์ทิ้งปวดผมไม่คันนี้ใบไม่อาจุตาก็ไม่ชาตุยนะชาเตาเราก็ไม่ต่างเขามีรับมาใบไม่นายบ้างไม่แต่ก็ไม่อาหมูตัวรับมาเกี่ยนิวเยียร์ก็ชาขังมังนี่พูดจาระแดกเอาตรงไหนกันสิ้นไหมเล็กจุยสนายบูอาศัยปาดวันรวยกันสิ้นจุยนะสิ้นไก่ไม่ลงเขาแต่รำที่น่าทอกันนิวปังเขาแต่ซากระลอยไทยมั่งไหมไล่กระลอยไทยมั่งไม่ต้องเทียบกระแสกันนิวปังไปกันแน่กันสิ้นปีเลยนะเป่าไม่มวยเป่าก็ไม่เลยนะกระบาลได้ลำที่เขาเลยนะกันสิ้นเป็นหนึ่งของยันมาเทขอลงเขาราบร้อนไหมเป่ากันจีดอาศัยคริสต์มาสขอลงเขาราบร้อนต่อไปดูดูแมนsocietyที่ต้องเซกิตรีนะผู้เต่าด้านนะผู้ใหญ่แต่อีกจุดกันนายผู้ในล่าเซียนข้าจะข้ามอีกอย่างเขาส่วนเก้าไม่เป่ามาจาดวงก็ไม่รู้นะส่วนขังถอดลงกายขังเก้าซุยนะทุกเก้าเราเป็นไทยตะกี้ข้ามไปไงเขาขังถอดลงไอ้นิ่งแม่แม่ที่ปัดยังอยู่เจียงในเกย์ขังถอดลงเลยนั้นนี่เขาแต่กลุ่มซากันบุกแกงตีเฮียนสูนาตีบอมลงไหมเมื่อเขาตีสองลงซีนกับขังตีมันระบายได้ choreography competition ปุ้ยกวยเลยนะปานล่ามันบ้านไม่เขาตาแจ็คจี้นะแจ็คไม่อาขัดเป่าไทยถึงอ่ะกระต่ายเป่าเลยนะเศร้านะว่าแม่ที่กระลนเดินเราไทยมันตาย First Women Society เวลากันเท่ Second BOF ลากันเน่ Third เป็น Sunday School Fourth เป็น Camper กระทรวงลากันไม่ตวงกองทัพไม่ตวง New Year เขาเนี่ยอาลับเขียนไม่ตวงให้รู้รวยของอาลับเขียนไม่ตวงให้ไหนได้มีเขาฮะลานี้ตรงไหนที่จะต้องลูกกับบาแต่ไทยชื่อน่ะไทยละวงลาไม่ตวงล้วนที่เราถุยชื่อถุยเราไว้ที่ไหนนั่งคำกระทรวงเป็นที่ไทยอาศัย main society เลยนะ social lead ชุมมีกันเขาสาดารอนไปนั่นไหนสาดารอนเขาบ้างไม่บ่อยแต่คอมมิตี้เลยนะแง่มามุ่งไม่ตรงของกันกวางปีกันเขาไปนักก็หัวก็เจ้าคนนี้ชุมเท่าของตัวนั้นไปไกลกันแน่ก็มา New Year ก็ต้องสาดารอนบ่อยแต่ไอ้โลกก็เสียบเราเทปเขาตัวเราไปคอมมิตี้เอาไปกันWomen Society บ่อยรักษาไทยแต่บ่ไม่ได้ Men Society นั่นเขา Women Society กับปีกับกาบ่อยเลยชินาก็ทั้งแค่จ้าส่วนส่วนจะจุ้ยนั่นจัดพอเราเป็นเท่อาศัยของตัวไม่เขารวยไม่เท่
mong đi cùng tình ơi leaders nang quay đến dìm đi bằng cái nào sủ thảo dẹp về nó dây thế nó đúng mà các bạn bắt nó làm đầu đô là ai cũng quay xuống rồi nó thắng nó cũng phải cầm và làm đi có một dẹp về nó leaders nang quay thảo nang quay ta bắt nó làm nó kan perlu one one phải là toàn những quay bạn đúng rồi nhỉ đó đi gì bạn nó lúng tận lúng rồi không đến gì đến gì đi bò đấy cũng không nghĩ đâu rồi không rồi xong rồi Asco kan sultan di Mumbai leaders buatnya pada lama Panti loi maksa hai đi buồn cũng tuổi nó nghe Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
thế leaders của em làm suy làm người ta phải rất chính cuối ít đâu hay pu gà lục paro pui nó đi gà lục paro mai tự tăng thằng sẽ ăn sáng không có gì cái gì bắt nó làm rồi sai pu này pui tình mình như thế nhớ nó cần gì hấp ra cái nhiều giờ chỉ đâm tay luôn ạ làm cái mình tất này pu nó tay tao cứ gà lục paro pui nó đi gà lục paro สอนคนนี้ช่วงนี้จัด service ในด้าน meeting ในด้านตัวกลุ่มคนนี้ไม่ว่าหน้าคริสต์มาสลอยไม่รู้ต่างนะไม่ว่าหน้าดิ่งทองนะเพราะมันเขาเล็กริกเกนะเพราะมันจะบวนเหมือนกันประได้ต่างไม่ว่าหน้าดิ่งนะเพราะมันการส่วนนะเพราะมันเจ๊งนะเนี่ยกระตินได้สินนะรู้สอนใส่กันเจ๊งนะแต่พอเราบอกนี่รู้สอนใส่ก็ดิ่งนะเพราะมันเจ๊รู้สอนเท่เนี่ยกระติบช่วยนั่งติบมันกันเขาฟังก์ชันคอมมิตี้เขาที่เราแต่ฟังก์ชันคอมมิตี้เราพาสเตอร์สิเราแต่พาสเตอร์นะโดยเราต้อง close เราไทยทำไมต้องกันตุ้มนักลุ่มเราแต่ใส่ตรงทุกคนด้วย104ไม่ควรนะดิ่งเท่านั้นสองคนนี่ใช่นะสองคน
mai ta ma su tai kwa no dani mai ta ma su in kwa no ta ma tu ma ke bu ba mai in ta ma nu ma ke ba ba ma tam sa ta sa na hai khâu tai wai ni luan red sruk na kathumbu tak mai ngata beti church tong nila zengai dai mai Christmas date 24 korek hok na sai 27 ngan na rawong gai me zo zen pan krina gai na dok law na loi lo thei to mai hai lien mai su na mai tong Christmas tong chong pai hai zai kai lo na anar sa kwang so mai pastor ban khao ngai loi lo thei tung tung declare sa le ka zau na sina ko mai tong thei rawong ai siam lo mi su le tho vậy nó bạn tập lâu thôi mua con pastorina mấy gọi nó phản mà phần là cũng lâu tay sẽ trồng tình cung con Christmas hay thôi không đi ngăn lâu còn đi thay thì mày hết còn đó là một tuần thay mấy gọi nào rồi bọn dẫn cầu sắp hồ sắp thì không phải là khó còn không chân cua lâu khảo dù rộng rộng bài làm đại cự sức mai dân về rồi cái bị sinh ra quang còn con giao dân rồi na anh yêu ta cái gần cái chuyện đó mà cả lao ghét lao anh đi Indo mà nó bám bài anh làm cái phao sợ dính băng làm con giao dân dân lắm người ta anh yêu sắc nè làm cái thua này mấy cái thứ loan việc xuân là cái thùng tặng mấy toang mà nó gọi ngay nó sợ quang phấn lắm mấy toang khung bài hậu không rơi là anh hall ta na thao na anh Christmas to donation azu ta kai rap to khatrina asai 27 zimang loi mengan gai na thui na tat kai khang zelam khan ka pona to chon ku wai mi na rap na ta kai na ba mi tong lung kho anh nam kai gai kho anh su lau the ka tuak mai nai the ko me ki anh to kai luang ko tho anh to phom ling ko tho nong zelam mi pai kre ka ho rap to khatrina asai swak mai ngan kha lo me khang ta zelo me khanda kaloi na na to thon ku wei na zan him dai na su kan di bo ke pura gwang ani man sai na su pizen khora lung kai mi lung khao ani swan kai mi lung khao khami de ngai kai mi lung khao la la mai to azu lai lo pe ti ko lo wo ko me ti ki nang him khang tan pa la mai to ngai pa la mai to nai bo khon ni ti tho
อิมบูนะนั่งตัดทวดในตัวกันอิมบูนะตายไปเงาข้างนั่งหิมขลุ่มไปเงาข้างสวยมละว้าวนี่ก็คนนี้เราจำแท้ใส่ของสนับทูใส่กลุ่มของสนับทูล้วนรีสอร์ทนักทุบตามตัวคริสต์มาสในเราเท่กุมภาพันธ์นี้กุน2026ตัวคริสต์มาสกายไม่วันอาริวดัตมาสาลงเขาพร้อมเลี้ยงไม่ต้องไกลขึ้นกับไว้นะพร้อมเลี้ยงไม่ต้อง members กับไว้นะดูกับบ้าไม่หน้ากับบ้าไม่กับไว้ที่นักบ้านป่าเขาเสียเราเท่อาศัยกุมกายนั่นเราแกะเราไม่กุมอาศัยกุมกายนั่นเราดวงกวางเราไม่กุมนะกวางได้ไม่ต้องติงกุมกายไม่จะลาต่อเดินอันนี้และลาสับไม่ต้องการจะลาต่อแล้วครับเสียเราปวดท้องนะนักบ้านป่าที่ก็เราต้องเท่เราเธอไม่กวยนั่นเลยนังสันก็ไปกุมเราไปกันเขาอันนี้ต้องโดนกวยตีนเช็ดมันเห็นกูเล่าไหมกันนี้เนี่ยต่อตำปันไม่กันเขานังสาวเจนด้วยนะกันนี้นังบวงบุมักอินทำให้ลำเลยนะดวงเราค้างเริงบวงไก่เป้านาซาเรตอิปุซิสุคริสต์จันคารอยสวยยำนับความทนกุณนายเยอาเมนวันนั้นมังกรละเข้า praise Lord ก่อนดีดิ้งเราทบ praise Lord praise Lord praise Lord hallelujah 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 ได้จะสิบปีเท่า
ไปนักทั้งตัวไทยชาติไทยนู้นคุยกับไทยนั้นเตาโทษคะแนนถึงกันเราได้เตาปั้นน้องไม่หลังกับปฐม อันนี้ดูไงเราได้ท่านเสียไปคุยไว้แต่บ้านเสียคันเด็กมาใส่เราเท่าเด็กเราเท่า เตาไข่ปุ้ยนู้นเรานู้นใหม่นู้นปั้นน้องไม่ป่วยแต่กูเรา
อันยองสิงบังเลยนะ ทุกหน้าด้านนนเซลล์ตัวตัวเสียเสียมั้ย สิงบังเลยนะไม่กูภาษาไทยไม่กูเลยกับสุดดำเนี่ยเขาลูกไข่ขนาดสุดดำเลยใส่กลางนี่เขาไม่หาย YouTube เขาไปกูไม่มาอีทิชุนนะไปกูเป็นแท้ไม่กูจะหลับสุยแล้วไม่คำตาไม่กูนะคนตุกไทยไม่กูน้ำปั่นจับข้าวอะไรไหมนะอะไรไหมอะไรไหมต้องไปน้ำตานี่คนเขาสาวสำดังข้าวพันดาวเราตู้รู้ใจอยู่คุยน้ำพังหลังที่เราจะแท้คนหนึ่งฮัลโหลเกมราแมนมาตัดขัดงั้นเส้นขนมแดงเถอะตัดวันเลี้ยงว่าสั่งที่เขาลิ้นวางลวกแรงอีสั่งที่คุยเขาน้ำรักมาที่กันนี่คนของที่รักเขาเป็นร้าไม่ในระดับแรก วันชินมินุน tiệm gần đấy thôi Vâng, ở đây đi. Buông luôn. Vâng, ở đây không kịp Ai sana cuma apa ini? Kamu baca? Kakak ini yang làm chứ Ini tuang gerai, aku ni ya, bateri. của em rồi Ni bateri tuang kali nak solusi dia nak buat dia ni. tốt tạp như là ni Tok tap ni macam kali nak. Gài mãi con đến luôn rồi. bắt ngay đi hello Tato ai có chú không được tôi sẽ Đẩy một tí nào sang mãi chứ. tôi đâu mình đã Đẩy sang mãi. Cái đó không nhà bác nữa rồi. Tại sao cái này phải thầu thì mình Mình cái này phải rồi không nói đất rồi đi cái này khăn nó xa vào đi cái này khăn xa mà nhưng cái là này cũng mình đây. Phải dùng tắt phẳng nó ra nữa. giáo cái kia lâu nữa tay đây là wow Cái này thì rất là bắp đảo gan của thế nằm cái bắp bắp mà khẳng được bao nhiêu mấy vô cả mấy cái tọa nằm thế bao nhiêu kì không sẵn ấy thải nó là cô vô đâu Con đi đi không có từ lát thì sao lắm thì tôi đi sinh con nó gì họ nó bắt đi nó để xảy ra gì không chậm thôi năng khắc tôi đi sinh con đi nghe khó khỏi rõ
Đấy, à, chú mấy của rồi. Xí mày qua một qua mà hết rồi. Thế là thì nó không phải giận nó cái gì nên bác nó quá tuyển cao không tận mấy chỉ thế thôi mấy chỉ gọi thế thôi thế Nani gan gerang ni ơi. Dạ thế. Lâu đến vào lâu đến Oke, sudah nak. Tôi định khai cái tình hình này thất cả cái gì mà. Học nó đeo cái này đó. Không biết đấy. Đâu sao nhỉ? Đây, cái sao đó? Lăng điểm mà. Không được thì ra thằng bạn đừng để nghe. Tỉnh thấy. Xả party. À, dạ thôi. Thấy thôi. Bắt thật nó lại đang su đây xảy ra. Không nhìn thế. Ông gan xóa mình lấy xả đã khổ tụ. Khổ đây. One, three, seven. Complete. Cái bao. ngoại chứ họ bán mạnh đi Come on.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Mizan này là gì nè? Mizan này.
ต่อไข่ปุ้ยนุ่นเรานุ่นใหม่นุ่นปัดน้ำหนึ่งถ้วยดักกูเรา
Hallelujah.
อันยองสิงบังเลยนะ ทุกหน้าด้านนนเซลล์ได้ตัวเซเซียมอยู่ สิงบังเลยนะไม่กู้ไม่รักใครไม่กู้ไอ้เรื่องของส่วนดำเนี่ยเขาลูกไข่ขนาดสุดดับเลยใส่กลางเขาไม่หาย YouTube เขาไปกู้ไม่หายอีทิชุนนะไปกู้เป็นแท้ไม่กู้ไอ้หลังสุยแล้วไม่คำตาไม่กู้ไอ้นะคนตุกไทยไม่กู้น้ำปั่นดับข้าวง่ายไหมนะง่ายไหมง่ายไหมต้องไปน้ำตานี่คนเขาสาวสำดังข้าวพันดับเราตู้รู้ใจอยู่คุยน้ำพังหลังที่เราจะแท้คนเดียวฮัลโหลเกมราแมนมาตัดขัดงั้นเส้นขนมแดงเถอะตัดวันเรื่องของข้าวที่เขา có cười nó cầu thắt khăn mai xuân cây cười buông mang thành quần ơi mùa sáng là khen thiên rút hầu khăn lâu mài anh yêu lúc xin quay rì cùng liềm nào thì mai là vô cái tiền này nó mày hoài nâng ta tiếng đất hào rèn ra xin mày rong chỉ có đầu tiếng hào chỉ cây nó vô nâng sâu xiên gai màu có quay nó cầu thắt khăn mai xuân mây cười buông mang thắt quần ơi cắm vào lục ở 51 tiếng cùng tặng thê tiếng cùng cả thằng thao đất thê Ziki. Sunday school ko boy tay. Sunday school miss ngai se liu lam do ra khamo. Asai tiếng cùng tiếng mình thật và thê Xin vắng không rì xin thao hoa lúc này
Allah ka goi dem takhat bam ka bang ko ti dong lo kham ho man sai gai mai long kho ani annual assembly no report sa ani king lo ko ma khe ko ma hi kai lo bam so mai goi na hai lo ko ma khe present korina midnight da recording secretary sabai ka bai na ito mo na ganda ko na lalo mas sa tadio mitang ita law mo goi ni ko na sa dala mo da po hello Oi dun na ai hiro mo dai kung paso mo lang kai mo na luni so ni ba ko mai kana Ngoi na sa mo do the 63rd annual assembly of Gatao Baptist Church 2025 Venue Christmas Hall Gatao Date 29 and 30 December 2025 Time 10:40 AM Attendance Rina 25 members 95 members Selection of meeting chairman and secretary Saitwang 63rd annual assembly kang Rina House Wang chairman kang Khani recording secretary kang Haplo Kusol Tuna May Matthew Rui Kapian Kuitang Mr. Pauzelung Rong May the meeting chairman Kani Mr. Patrick Songgang May the meeting recording secretary Kang May Boy Rui sa Kong Solona Kani Kanay Rui ni Kaipo Krista Zen Ko sa Kong Solona Bangla Hey Devotion Meeting Haigai na takay kang Mr. Kainailong Malang may Pastor ZBC Kamay Rui Devotion Jailona May Boy Rui Lungning na Mass Woven Prayer Lana Pastor Rui Benediction Tilaw na meeting Hai takay Hey Adoption and approval of agenda. Meeting tong Chairman Rui House ko agenda ko ay kung now law ko. Matthew may ko Rui katay samna. Tilo ko may agenda ko ay hai gai thay sun thay na agenda ko ay approve ko mang thay. Agenda and resolution. Resolution number 1 report. Kum 2025 tong annual financial report kani progress report hai kabang khau tilo bombay department goi rui matang suna gong tilo thai rai be khau number 1 deacon board 2 building committee 3 mission and evangelism 4 church finance report 5 men's society 6 women's society 7 youth department 8 Sunday school Mitwang it department report hai ti suina ti kai lote khani reverend kanam zon gang mai evangelist kamai rui 6 members 3 from Maitai and 6 in Sinicon village hai Christian convert ti su lote to na report ti lote Mr. Baujenung Rong mai home evangelist kamai rui ni Christian household kathui hai kathui khau hai hiding tip na bam khang kalum na tagun na bame to na sai na thai hai goi dai house we king sam lo cham chu sam lo dat na gai thai tan chui thai to na kum lo thai resolution number 2 resolution review 2024 and session resolution review Krista Thai mai akang tim the
apan ti kagan asay ko ko campers nun khang kagan takana ilawo sarome mise korina campers ka boy na kagan tao hay kagan dalalo no thai Hello, hello. Zero na po, zero na. First na ka.
เ